Hebrew chương 1. 히브리서 1장. Đời xưa, Đức Chúa Trời đã dùng các nhà tiên tri phán dạy tổ phụ chúng ta nhiều lần, nhiều cách. 하나님께서 옛날에는 예언자들을 통하여 여러 번에 걸쳐 여러 가지 방법으로 우리 조상들에게 말씀하셨으나 Nhưng trong những ngày cuối cùng này, Ngài phán dạy chúng ta bởi con Ngài, là con mà Ngài đã lập lên, làm đấng thừa kế muôn vật. Cũng qua con ấy, Ngài đã sáng tạo vũ trụ. 이 마지막 날에는 아들을 통하여 우리에게 말씀하셨습니다. 하나님께서는 이 아들을 만물의 상속자로 세우셨습니다. 그를 통하여 온 세상을 지으신 것입니다. Con là ánh sáng rực rỡ của vinh quang Đức Chúa Trời và là hình ảnh trung thực của bản thể Ngài. Con dùng lời quyền năng của Ngài mà nâng đỡ muôn vật. Sau khi tẩy sạch tội lỗi, Ngài ngồi bên phải đấng tôn nghiêm ở trên trời. 그는 하나님의 영광의 광채시요 하나님의 본체대로의 모습이십니다. 그는 자기의 능력 있는 말씀으로 만물을 보존하시는 분이십니다. 그는 죄를 깨끗하게 하시고서 높은 곳에 계신 존엄하신 분의 오른쪽에 앉으셨습니다. Ngài được tôn cao hơn các thiên sứ bao nhiêu, thì danh Ngài trở nên cao trọng hơn danh các thiên sứ bấy nhiêu. 그는 천사들보다 훨씬 더 높게 되셨으니 천사들보다 더 빼어난 이름을 물려받으신 것입니다. Vì Đức Chúa Trời có bao giờ phán với thiên sứ nào rằng, ngươi là con ta, ngày nay ta đã sinh ngươi, hoặc có khi nào phán, ta sẽ làm cha người, người sẽ làm con ta. 하나님께서 천사들 가운데서 누구에게 너는 내 아들이다. 내가 오늘 너를 낳았다 하고 말씀하신 적이 있습니까? 또 나는 그의 아버지가 되고 그는 내 아들이 될 것이다 하고 말씀하신 적이 있습니까? Nhưng khi đưa con đầu lòng vào trần gian, Ngài phán, tất cả các thiên sứ của Đức Chúa Trời phải thờ phượng con. 그러나 자기의 맏아들을 세상에 보내실 때에는 하나님의 천사들은 모두 그에게 경배하여라 하고 말씀하셨습니다. Về các thiên sứ thì Ngài phán, Đức Chúa Trời làm cho các thiên sứ Ngài như gió và các đầy tớ Ngài như ngọn lửa. 또 천사들에 관해서는 성경에 이르기를 하나님께서는 천사들을 바람으로 삼으시고 시중꾼들을 불꽃으로 삼으신다 하였고 Nhưng nói về con thì có lời phán, lạy Đức Chúa Trời, ngôi Ngài trường tồn vĩnh cửu, quyền bính của vương quốc Chúa là quyền bính chính trực. 아들에 관해서는 성경에 이르기를 하나님, 주님의 보좌는 영원 무궁하며 공의의 막대기는 곧 주님의 왕권입니다. Người yêu sự công chính, ghét điều gian ác. Cho nên, Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của người, đã sức giàu vui mừng cho người, khiến người vượt trội hơn các bạn hữu mình. 주님께서는 정의를 사랑하시고 불법을 미워하셨습니다. 그러므로 하나님, 곧 주님의 하나님께서는 주님께 즐거움의 기름을 부으셔서 주님을 주님의 동료들 위에 높이 올리셨습니다 하였습니다. Lại có lời phán, lạy Chúa, ban đầu Chúa lập nền trái đất và các tầng trời là công việc của tay Chúa. 또 이렇게 말하였습니다. 주님, 주님께서는 태초에 땅의 기초를 놓으셨습니다. 하늘은 주님의 손으로 지으신 것입니다. Trời đất sẽ tiêu tan, nhưng Chúa vẫn trường tồn. Trời đất sẽ cũ mòn như chiếc áo. 그것들은 없어질지라도 주님께서는 영원히 존재하십니다. 그것들은 다 옷처럼 낡을 것이요. Ngài sẽ cuốn chúng lại như áo choàng, và chúng sẽ đổi thay như chiếc áo. Nhưng Chúa vẫn y nguyên, và các năm của Chúa không bao giờ cùng. 주님께서는 그것들을 두루마기처럼 말아 치우실 것이며 그것들이 다 옷처럼 변하고 말 것입니다. 그러나 주님께서는 언제나 같으시고 주님의 세월은 끝남이 없을 것입니다. Đức Chúa Trời có bao giờ phán với thiên sứ nào rằng, hãy ngồi bên phải ta, cho đến khi ta đặt
các kẻ thù làm bệ chân cho ngươi. 그런데 하나님께서 천사 가운데서 누구에게 내가 내 원수들을 내 발 아래에 굴복시킬 때까지 너는 내 오른쪽에 앉아 있어라 하고 말씀하신 적이 있습니까? Không phải tất cả thiên sứ là các thần phục vụ được sai xuống để phục vụ những người thừa hưởng sự cứu rỗi hay sao? 천사들은 모두 구원의 상속자가 될 사람들을 섬기도록 보내심을 받은 영들이 아닙니까? Hebrew chương 2. 히브리서 2장. Cho nên, chúng ta càng phải chú ý kỹ hơn về điều mình đã nghe, kẻo bị trôi lạc chăng. 그러므로 우리는 들은 바를 더욱 굳게 간직하여 잘못된 길로 빠져드는 일이 없어야 마땅하겠습니다. Vì nếu lời thiên sứ giao truyền là chắc chắn và mọi sự vi phạm hay bất tuân đều bị báo ứng thích đáng. 천사들을 통하여 하신 말씀이 효력을 내어 모든 범행과 불순종하는 행위가 공정한 갚음을 받았거든. Thì làm sao chúng ta tránh khỏi hình phạt nếu chúng ta xem thường ơn cứu rỗi lớn rừng ấy? Đó là ơn cứu rỗi được Chúa công bố từ ban đầu, rồi những người đã nghe xác chứng cho chúng ta. 하물며 우리가 이렇게도 귀중한 구원을 소홀히 하고서야 어떻게 그 갚음을 피할 수 있겠습니까? 이 구원은 주님께서 처음에 말씀하신 것이요. 그것을 들은 사람들이 우리에게 확증하여 준 것입니다. Đức Chúa Trời cũng đã làm chứng bằng những dấu lạ, phép màu và nhiều việc quyền năng cùng những ân tứ của Đức Thánh Linh được ban phát theo ý muốn Ngài. 그리고 하나님께서도 표징과 기이한 일과 여러 가지 기적을 보이시고 또 자기의 뜻을 따라 성령의 선물을 나누어 주심으로써 그들과 함께 증언하여 주셨습니다. Thật, Đức Chúa Trời không đặt thế giới tương lai mà chúng ta đang nói đó phục dưới quyền các thiên sứ. 하나님께서는 지금 우리가 말하는 장차 올 세상을 천사들의 지배 아래에 두신 것이 아닙니다. Nhưng có một chỗ trong Kinh Thánh đã làm chứng rằng loài người là gì mà Chúa nhớ đến, con người là ai mà Chúa lại quan tâm. 어떤 이가 성경 어딘가에서 이렇게 증언하였습니다. 사람이 무엇이기에 주님께서 그를 기억하여 주시며 인자가 무엇이기에 주님께서 그를 돌보아 주십니까? Chúa đã đặt người thấp hơn các thiên sứ trong một thời gian ngắn. Chúa đội cho người mão triều vinh quang và tôn trọng. 주님께서는 그를 잠시 동안 천사들보다 못하게 하셨으나 영광과 존귀의 면류관을 그에게 씌워주셨으며 Đặt mọi vật phục dưới chân người. Khi đặt mọi vật phục Đức Chúa Giêsu như vậy, Đức Chúa Trời chẳng để một vật nào không phục Ngài. Tuy nhiên, hiện nay chúng ta chưa thấy mọi vật phục Ngài. 만물을 그의 발 아래에 복종시키셨습니다. 하나님께서 만물을 사람에게 복종시키심으로써 그에게 복종하지 않는 것이라고는 아무것도 없게 하신 것입니다. 그러나 지금 우리가 보기로는 아직도 만물이 다 그에게 복종하고 있는 것은 아닙니다. Nhưng chúng ta thấy Đức Chúa Giêsu đấng bị đặt thấp hơn các thiên sứ trong một thời gian ngắn, bây giờ được đội mão triều vinh quang và tôn trọng vì sự chết mà Ngài đã chịu. Để nhờ ân điển của Đức Chúa Trời, Ngài đã nếm sự chết vì mọi người. 예수께서 다만 잠시 동안 천사들보다 낮아지셔서 죽음의 고난을 당하심으로써 영광과 존귀의 면류관을 받아 쓰신 것을 우리가 봅니다. 그는 하나님의 은혜로 모든 사람을 위하여 죽음을 맛보셔야 했습니다. Vì muôn vật hiện hữu là do Đức Chúa Trời và vì Đức Chúa Trời, nên khi muốn đem nhiều con cái đến vinh quang, Ngài đã khiến đấng làm cội nguồn ơn cứu rỗi của họ phải trải qua đau khổ để được toàn hảo là điều thích hợp. 또 하나님께서는 만물을 창조하시고 만물을 보존하시는 분이십니다. 그러므로 하나님께서 많은 자녀를 영광에 이끌어 들이실 때에 그들의 구원의 창시자를 고난으로서 완전하게 하신다는 것은 당연한 일입니다.
Vì đấng thánh hóa và những người được thánh hóa đều bởi một cha mà ra. Vì lý do đó, Đức Chúa Giêsu không thẹn mà gọi họ là anh em. 거룩하게 하시는 분과 거룩하게 되는 사람들은 모두 한 분이신 아버지께 속합니다. 그러하므로 예수께서는 그들을 형제 자매라고 부르시기를 부끄러워하지 않으셨습니다. Khi Ngài phán, con sẽ truyền danh Chúa cho anh em con và ca ngợi Ngài giữa hội chúng. 그리하여 그분은 내가 주님의 이름을 내 형제 자매들에게 선포하며 회중 가운데서 주님을 찬미하겠습니다 하고 말씀하시고 Ngài lại phán, ta sẽ tin cậy nơi Chúa. Rồi Ngài cũng phán, này, ta cùng với con cái mà Đức Chúa Trời đã ban cho ta. 또 나는 그를 신뢰하겠습니다 하고 말씀하시고 보십시오. 내가 여기에 있습니다. 또 하나님께서 내게 주신 자녀들이 여기에 있습니다 하고 말씀하셨습니다. Vì con cái thì cùng chung huyết nhục, nên chính Đức Chúa Giêsu cũng mang lấy huyết nhục giống như họ, để qua sự chết, Ngài tiêu diệt kẻ cầm quyền sự chết là ma quỷ. 이 자녀들은 피와 살을 가진 사람들이기에 그도 역시 피와 살을 가지셨습니다. 그것은 그가 죽음을 겪으시고서 죽음의 세력을 쥐고 있는 자, 곧 악마를 멸하시고 Và giải phóng mọi người vì sợ chết mà sống trong nô lệ suốt đời. 또 일생 동안 죽음의 공포 때문에 종노릇하는 사람들을 해방시키시기 위함이었습니다. Vì rõ ràng, không phải Ngài giúp đỡ các thiên sứ, nhưng giúp đỡ dòng dõi Abraham. 사실 주님께서는 천사들을 도와주시는 것이 아니라 아브라함의 자손들을 도와주십니다. Vì thế, Ngài phải trở nên giống như anh em mình trong mọi phương diện, để trở nên thầy tế lễ thượng phẩm, đầy lòng thương xót và trung tín trong sự phục vụ Đức Chúa Trời, hầu chuộc tội cho chúng dân. 그러므로 그는 모든 점에서 형제 자매들과 같아지셔야만 했습니다. 그것은 그가 하나님 앞에서 자비롭고 성실한 대제사장이 되심으로써 백성의 죄를 대신 갚으시기 위한 것입니다. Vì chính Ngài đã chịu khổ trong khi bị cám dỗ, nên có thể giúp đỡ những ai bị cám dỗ. 그는 몸소 시험을 받아서 고난을 당하셨으므로 시험을 받는 사람들을 도우실 수 있습니다. Hê-bơ-rơ chương 3. 히브리서 3장. Do đó, thưa anh em thánh, là những người hưởng ơn kêu gọi trên trời, hãy suy nghĩ đến sứ giả và thầy tế lễ thượng phẩm mà chúng ta xưng nhận là Đức Chúa Giêsu. 그러므로 하늘의 부르심을 함께 받은 거룩한 형제자매 여러분, 우리가 고백하는 신앙의 사도요 대제사장이신 예수를 깊이 생각하십시오. Ngài đã trung tín với đấng đã lập Ngài, cũng như Môi-se trung tín trong cả nhà Đức Chúa Trời vậy. 이 예수는 모세가 하나님의 온 집안에 성실했던 것과 같이 자기를 세우신 분께 성실하셨습니다. Nhưng Đức Chúa Giêsu đáng được vinh quang hơn Môi-se bội phần, chẳng khác nào người xây nhà được tôn trọng hơn chính ngôi nhà. 집을 지은 사람이 집보다 더 존귀한 것과 같이 예수는 모세보다 더 큰 영광을 누리기에 합당한 분이십니다. Thật vậy, nhà nào cũng phải do một người nào đó xây dựng nên, nhưng Đức Chúa Trời là đấng tạo dựng muôn vật. 어떠한 집이든지 어떤 사람이 짓습니다. 그러나 모든 것을 지으신 분은 하나님이십니다. Môi-se đã trung tín trong cả nhà Đức Chúa Trời như một đầy tớ, để làm chứng về những điều sẽ được công bố. 모세는 하나님께서 장차 말씀하시려는 것을 증언하기 위한 일꾼으로서 하나님의 온 집안 사람에게 성실하였습니다. Nhưng đấng Christ thì trung tín như con trai quản trị nhà Đức Chúa Trời. Chúng ta là nhà của Ngài, miễn là chúng ta giữ vững lòng tin cậy và niềm tự hào về hy vọng của chúng ta cho đến cuối cùng. 그러나 그리스도는 아들로서 하나님의 집안 사람을 성실하게 돌보셨습니다. 우리가 그 소망에 대하여 확신과 자부심을 지니고 있으면 우리는 하나님의 집안 사람입니다.
Cho nên, như Đức Thánh Linh phán, ngày nay nếu các ngươi nghe tiếng Ngài, 그러므로 성령이 이와 같이 말씀하셨습니다. 오늘 너희가 그의 음성을 듣거든 thì chớ cứng lòng như lúc nổi loạn, trong ngày thử thách ở hoang mạc. 너희 조상들이 광야에서 시험받던 날에 반역한 것과 같이 너희 마음을 완고하게 하지 말아라. Là nơi tổ phụ các ngươi thấy công việc ta làm trong 40 năm mà còn thử ta. 거기에서 그들은 나를 시험하여 보았고 40년 동안이나 내가 하는 일들을 보았다. Vì thế, ta giận thế hệ đó và phán, lòng chúng nó lầm lạc luôn, không nhận biết đường lối ta. 그러므로 나는 그 세대에게 분노해서 말하였다. 그들은 언제나 마음이 미혹되어서 길을 알지 못하였다. Nên ta đã thề trong cơn thịnh nộ, chúng sẽ chẳng bước vào sự an nghỉ của ta. 내가 진노하여 맹세한 대로 그들은 결코 내 안식에 들어오지 못할 것이다. Thưa anh em, hãy cẩn trọng, kẻo ai trong anh em có lòng dữ, và chẳng tin mà xây bỏ Đức Chúa Trời hằng sống chăng. 형제자매 여러분, 여러분 가운데 믿지 않는 악한 마음을 품고서 살아계신 하나님을 떠나는 사람이 아무도 없도록 여러분은 조심하십시오. Nhưng hàng ngày, anh em hãy khuyên bảo nhau, đang khi còn gọi là ngày nay, để không một ai trong anh em bị tội lỗi lừa dối mà cứng lòng. 오늘이라고 하는 그날 서로 권면하여 아무도 죄의 유혹에 빠져 완고하게 되지 않도록 하십시오. Vì nếu chúng ta cứ giữ vững lòng tin quyết ban đầu của mình, cho đến cuối cùng, thì chúng ta được dự phần với Đấng Christ. 우리가 처음 믿을 때에 가졌던 확신을 끝까지 가지고 있으면 우리는 그리스도께서 주시는 구원을 함께 누리는 사람이 될 것입니다. Như có chép rằng, ngày nay, nếu các ngươi nghe tiếng Ngài, thì chớ cứng lòng như lúc nổi loạn. 오늘 너희가 그의 음성을 듣거든 반역하던 때와 같이 너희의 마음을 완고하게 하지 말아라 하는 말씀이 있는데 Ai là kẻ nghe tiếng Ngài, rồi nổi loạn, không phải là những người được Môi-se dẫn ra khỏi Ai Cập sao? 듣고서도 하나님께 반역한 사람들이 누구였습니까? 모세의 인도로 이집트에서 나온 사람들 모두가 아니었습니까? Đức Chúa Trời đã giận ai trong 40 năm? Chẳng phải là giận những kẻ phạm tội, mà thay họ đã ngã trong hoang mạc sao? 하나님께서 40년 동안 누구에게 진노하셨습니까? 죄를 짓고 시체가 되어서 광야에 쓰러진 그 사람들이 아닙니까? Ngài cũng đã thề với ai rằng họ không được vào sự an nghỉ của Ngài, không phải là với những người không vâng lời Ngài sao? 하나님께서는 누구에게 하나님의 안식에 들어가지 못하리라고 맹세하셨습니까? 순종하지 않은 사람들에게 하신 것이 아닙니까? Vậy, chúng ta thấy những người ấy không thể vào đó được vì vô tín. 결국 그들이 들어갈 수 없었던 것은 믿지 않았기 때문임을 우리는 압니다. Hê-bơ-rơ chương 4. 히브리서 4장. Vì thế, trong khi lời hứa cho vào sự an nghỉ của Chúa vẫn còn đó, chúng ta hãy lo sợ để không một ai trong chúng ta không đạt được tiêu chuẩn. 그러므로 하나님께서 주시는 안식에 들어가리라는 약속이 아직 남아있는 동안에 여러분 가운데서 거기에 미치지 못하는 사람이 아무도 없도록 두려운 마음으로 조심하십시오. Vì tin lành được rao giảng cho chúng ta cũng giống như cho họ, nhưng lời họ đã nghe không đem lại ích lợi gì, vì trong khi nghe, họ không tiếp nhận lời ấy với đức tin. 그들이나 우리나 기쁜 소식을 들은 것은 마찬가지입니다. 그런데 들은 그 말씀이 그들에게는 아무런 유익이 되지 못하였습니다. 그들은 그 말씀을 듣고서도 그것을 믿음과 결합시키지 않았기 때문입니다. Về phần chúng ta là những người đã tin thì bước vào sự an nghỉ, như Đức Chúa Trời đã phán, như ta đã thề trong cơn thịnh nộ, chúng sẽ chẳng hề bước vào sự an nghỉ của ta. Mặc dù công việc của Ngài đã hoàn tất từ khi sáng tạo thế giới. 그러나 그 말씀을 믿은 우리는 안식에 들어갈 것입니다. 그것은 내가 진노하여 맹세한 것과 같이
그들은 결코 내 안식에 들어오지 못할 것이다 하고 말씀하신 그대로입니다. 사실상 하나님께서 세상을 창조하시고 모든 일을 끝마치셨으므로 그때부터 안식이 있어 온 것입니다. Vì có chỗ, Ngài phán về ngày thứ bảy rằng, ngày thứ bảy, Đức Chúa Trời nghỉ các công việc Ngài. 일곱째 날에 관해서는 어딘가에서 하나님께서 일곱째 되는 날에는 그 모든 일을 마치고 쉬셨다 하였고, Về điều này, Ngài lại phán, chúng sẽ chẳng hề bước vào sự an nghỉ của ta. 또 이곳에서는 다시 그들은 결코 내 안식에 들어오지 못할 것이다 하셨습니다. Như vậy, vẫn còn một số người sẽ được vào sự an nghỉ đó, còn những người trước đây đã nghe tin lành, nhưng không được vào đó vì không vâng lời. 그러므로 어떤 사람들에게는 안식에 들어갈 기회가 아직 남아 있습니다. 그런데 기쁜 소식을 먼저 들은 사람들이 순종하지 않았으므로 들어갈 수 없었습니다. Hơn nữa, sau một thời gian rất lâu, trong một thi thiên của David, Chúa lại định một ngày nữa gọi là ngày nay, như đã dẫn ở trên. Ngày nay nếu các ngươi nghe tiếng Ngài, thì chớ cứng lòng. 그렇지만 하나님께서는 다시 오늘이라는 어떤 날을 정하시고 이미 인용한 말씀대로 오랜 뒤에 다윗을 통하여 오늘 너희가 그의 음성을 듣거든 너희 마음을 완고하게 하지 말아라 하고 말씀하셨습니다. Vì nếu Giô-suê đã cho họ an nghỉ, thì Đức Chúa Trời không còn nói về một ngày khác nữa. 여호수아가 그들에게 안식을 주었더라면 하나님께서는 그 뒤에 다른 날이 있으리라는 것을 말씀하시지 않았을 것입니다. Thế thì vẫn còn một ngày an nghỉ sa-bát cho con dân Đức Chúa Trời. 그러니 하나님의 백성에게는 안식하는 일이 아직 남아 있습니다. Vì ai bước vào sự an nghỉ của Đức Chúa Trời, thì nghỉ công việc mình, cũng như Đức Chúa Trời đã nghỉ công việc của Ngài vậy. 하나님께서 주실 안식에 들어가는 사람은 하나님이 자기 일을 마치고 쉬신 것과 같이 그 사람도 자기 일을 마치고 쉬는 것입니다. Cho nên, chúng ta phải nỗ lực bước vào sự an nghỉ đó, để không một người nào trong chúng ta sa ngã, vì theo gương những kẻ không vâng lời. 그러므로 우리는 이 안식에 들어가기를 힘씁시다. 아무도 그와 같은 불순종의 본을 따르다가 떨어져 나가는 일이 없도록 해야 하겠습니다. Vì lời của Đức Chúa Trời là lời sống động và linh nghiệm, sắc hơn gươm hai lưỡi, xuyên thấu đến nỗi phân chia hồn với linh, khớp với tủy, phán đoán các tư tưởng và ý định trong lòng. 하나님의 말씀은 살아있고 힘이 있어서 어떤 양날칼보다도 더 날카롭습니다. 그래서 사람 속을 꿰뚫어 홍과 영을 갈라내고 관절과 골수를 갈라놓기까지 하며 마음에 품은 생각과 의도를 밝혀냅니다. Chẳng loài thọ tạo nào có thể che giấu được trước mặt Chúa, nhưng tất cả đều trần trụi và phơi bày trước mắt đấng mà chúng ta phải khai trình. 하나님 앞에는 아무 피조물도 숨겨진 것이 없고 모든 것이 그의 눈앞에 벌거숭이로 드러나 있습니다. 우리는 그의 앞에 모든 것을 드러내 놓아야 합니다. Do đó, vì chúng ta có một thầy tế lễ thượng phẩm vĩ đại, đã vượt qua các tầng trời là Đức Chúa Giêsu, con Đức Chúa Trời, nên hãy giữ vững những điều chúng ta xưng nhận. 그러나 우리에게는 하늘에 올라가신 위대한 대제사장이신 하나님의 아들 예수가 계십니다. 그러므로 우리의 신앙 고백을 굳게 지킵시다. Vì chúng ta không có một thầy tế lễ thượng phẩm, chẳng có thể cảm thông sự yếu đuối chúng ta, nhưng có một thầy tế lễ bị cám dỗ đủ mọi cách như chúng ta, song chẳng phạm tội. 우리의 대제사장은 우리의 연약함을 동정하지 못하시는 분이 아닙니다. 그는 모든 점에서 우리와 마찬가지로 시험을 받으셨지만 죄는 없으십니다. Vậy, chúng ta hãy vững lòng đến gần ngôi ân điển để nhận được sự thương xót và tìm được ân điển giúp đỡ chúng ta kịp thời. 그러므로 우리는 담대하게 은혜의 보좌로 나아갑시다. 그리하여 우리가 자비를 받고 은혜를 입어서 제때에 주시는 도움을 받도록 합시다. Hebrew chương 5
히브리서 5장. Mỗi thầy tế lễ thượng phẩm được chọn lựa trong loài người và được bổ nhiệm để thay cho loài người mà phục vụ Đức Chúa Trời, để dâng lễ vật và sinh tế vì tội lỗi. 각 대제사장은 사람들 가운데서 뽑혀서 하나님과 관계되는 일에 임명받습니다. 그리하여 그는 사람들을 위하여 예물과 속죄의 희생 제사를 드립니다. Vì chính ông cũng bị bao vây trong sự yếu đuối, nên có thể cảm thông với những kẻ u tối lầm lạc. 그는 자기도 연약함에 휘말려 있으므로 그릇된 길을 가는 무지한 사람들을 너그러이 대할 수 있습니다. Vì lý do đó, ông buộc phải dâng sinh tế vì tội lỗi của chính mình, cũng như vì tội lỗi của dân chúng. 그는 백성을 위해서 속죄의 제사를 드려야 하는 것과 마찬가지로 그 연약함 때문에 자기 자신을 위해서도 드려야 하는 것입니다. Không một ai tự chọn cho mình vinh dự ấy, mà phải được Đức Chúa Trời kêu gọi, giống như Aaron vậy. 누구든지 이 영예는 자기 스스로 얻는 것이 아니라 아론과 같이 하나님의 부르심을 받아서 얻는 것입니다. Cũng vậy, Đấng Christ không tự tôn mình làm thầy tế lễ thượng phẩm, nhưng bởi Đấng đã phán với Ngài rằng, con là con ta, ngày nay ta đã sinh ra con. 이와 같이 그리스도께서도 자기 자신을 스스로 높여서 대제사장이 되는 영광을 차지하신 것이 아니라 그에게 너는 내 아들이다. 오늘 내가 너를 낳았다 하고 말씀하신 분이 그렇게 하신 것입니다. Trong một chỗ khác, Ngài cũng phán, con làm thầy tế lễ đời đời, theo ban Melchisedec. 또 다른 곳에서 너는 멜기세덱의 계통을 따라 임명받은 영원한 제사장이다 하고 말씀하셨습니다. Khi còn sống trong thân xác, Đấng Christ đã lớn tiếng dâng những lời cầu nguyện và nài xin đầy nước mắt lên Đấng có quyền cứu mình khỏi chết. Và bởi lòng thành kính, Ngài được nhậm lời. 예수께서 육신으로 세상에 계실 때에 자기를 죽음에서 구원하실 수 있는 분께 큰 부르짖음과 많은 눈물로써 기도와 탄원을 올리셨습니다. 하나님께서는 예수의 경외심을 보시어서 그 간구를 들어주셨습니다. Mặc dù là con, Ngài cũng đã học tập vâng lời qua những khổ đau mình đã chịu. 그는 아드님이시지만 고난을 당하심으로써 순종을 배우셨습니다. Và khi đã hoàn tất, Ngài trở nên cội nguồn của ơn cứu rỗi đời đời, cho mọi người vâng lời Ngài. 그리고 완전하게 되신 뒤에 자기에게 순종하는 모든 사람에게 영원한 구원의 근원이 되시고 Và được Đức Chúa Trời chỉ định làm thầy tế lễ thượng phẩm theo ban Melchisedec. 하나님에게서 멜기세덱의 계통을 따라 대제사장으로 임명을 받으셨습니다. Chúng tôi có nhiều điều cần nói về vấn đề này, nhưng rất khó giải thích vì anh em đã trở nên chậm hiểu. 멜기세덱에 관하여는 할 말이 많이 있지만 여러분의 귀가 둔해진 까닭에 설명하기 어렵습니다. Đáng lẽ, bây giờ anh em phải làm thầy rồi. Thế mà anh em vẫn cần người ta dạy những điều sơ học của lời Đức Chúa Trời cho anh em. Anh em vẫn còn phải uống sữa thay vì dùng thức ăn đặc. 시간으로 보면 여러분은 이미 교사가 되었어야 할 터인데 다시금 하나님의 말씀의 초보적 원리를 남들에게서 배워야 할 처지에 놓여 있습니다. 여러분은 단단한 음식물이 아니라 젖을 필요로 하는 사람이 되었습니다. Ai chỉ uống sữa thì chưa hiểu đạo công chính vì còn thơ ấu. 젖을 먹고서 사는 이는 아직 어린아이이므로 올바른 가르침에 익숙하지 못합니다. Nhưng thức ăn đặc dành cho người trưởng thành là cho những người nhờ thực hành mà luyện tập khả năng phân biệt điều lành và điều dữ. 그러나 단단한 음식물은 장성한 사람들의 것입니다. 그들은 경험으로 선과 악을 분별하는 세련된 지각을 가지고 있는 사람들입니다. Hebrew chương 6. 히브리서 6장. Vậy, chúng ta phải bỏ qua các điều sơ học về đạo Đấng Christ mà tiến tới sự trưởng thành. Đừng đặt lại những vấn đề nền tảng nữa như sự ăn năn các công việc chết,
đức tin nơi Đức Chúa Trời. 그러므로 우리는 그리스도 교회의 초보적 교리를 제쳐놓고서 성숙한 경지로 나아갑시다. 죽은 행실에서 벗어나는 회개와 하나님에 대한 믿음과 Sự dạy dỗ về các báp têm, sự đặt tay, sự sống lại từ cõi chết và sự phán xét đời đời. 세례에 관한 가르침과 안수와 죽은 사람의 부활과 영원한 심판과 관련해서 또다시 기초를 놓는 일이 없어야 하겠습니다. Nếu Đức Chúa Trời cho phép, thì chúng ta sẽ làm điều đó. 하나님께서 허락하시면 우리는 그렇게 할 수 있을 것입니다. Vì những người đã được soi sáng một lần, đã từng nếm sự ban tặng từ trời, đã dự phần về Đức Thánh Linh, 한 번 빛을 받아서 하늘의 은사를 맛보고 성령을 나누어 받고 또 đã nếm sự tốt đẹp của lời Đức Chúa Trời, và quyền năng của thời đại sẽ đến. 하나님의 선한 말씀과 장차 올 세상의 권능을 맛본 사람들이 Nếu vấp ngã, thì không thể nào phục hồi để ăn năn được, vì chính họ đóng đinh con Đức Chúa Trời một lần nữa và công khai sỉ nhục Ngài. 타락하면 그들을 새롭게 해서 회개에 이르게 할 수 없습니다. 그런 사람들이야말로 하나님의 아들을 다시금 십자가에 못 박고 욕되게 하는 것이기 때문입니다. Vì đám đất nào thấm nhuần mưa móc mà sinh hoa màu, có ích cho người cày cấy, thì đất đó hưởng phước lành của Đức Chúa Trời. 땅이 자주 내리는 비를 흡수하여 농사 짓는 사람에게 유익한 농작물을 내주면 그 땅은 하나님께로부터 복을 받습니다. Nhưng nếu đất nào chỉ sinh gai góc và trà chuông, thì vô giá trị và bị rủa xả, cuối cùng phải bị đốt. 그러나 가시덤불과 엉겅퀴를 내면 그 땅은 쓸모가 없어지고 저주를 받아서 마침내는 불에 타고 말 것입니다. Thưa anh em yêu dấu, dù nói thế, chúng tôi vẫn tin chắc về những việc tốt hơn từ nơi anh em, là những việc đi chung với sự cứu rỗi. 사랑하는 여러분, 우리가 이렇게 말하지만 여러분에게는 구원에 이르게 하는 더 좋은 것들이 있다는 것을 확신합니다. Vì Đức Chúa Trời không phải là bất công, mà quên công việc và lòng yêu thương của anh em đã bày tỏ ra vì danh Ngài khi phục vụ các thánh đồ, và vẫn còn đang phục vụ nữa. 하나님은 불의하신 분이 아니므로 여러분의 행위와 여러분이 하나님의 이름을 위하여 나타낸 사랑을 잊지 않으십니다. 여러분은 성도들을 섬겼으며 또 지금도 섬기고 있습니다. Nhưng chúng tôi mong ước rằng mỗi người trong anh em cứ bày tỏ lòng nhiệt thành như vậy để giữ vững niềm hy vọng cho đến cuối cùng. 여러분 각 사람은 같은 열성을 끝까지 나타내서 소망을 이루시기 바랍니다. Đến nỗi anh em không lười biếng, nhưng cứ bắt chước những người bởi đức tin và lòng kiên nhẫn mà hưởng được lời hứa. 여러분은 게으른 사람이 되지 말고 믿음과 인내로 약속을 상속받는 사람들을 본받는 사람이 되어야 합니다. Khi Đức Chúa Trời hứa với Abraham, vì không thể chỉ đấng nào lớn hơn, nên Ngài chỉ chính mình mà thề với ông rằng 하나님께서는 아브라함에게 약속하실 때에 자기보다 더 큰 분이 계시지 아니하므로 자기를 두고 맹세하시고서 chắc chắn ta sẽ ban phước cho con và khiến dòng dõi con gia tăng bội phần. 말씀하시기를 내가 반드시 너에게 복을 주고 복을 줄 것이며 너를 번성하게 하고 번성하게 하겠다 하셨습니다. Abraham đã kiên nhẫn đợi chờ như vậy, nên mới nhận được điều đã hứa. 그리하여 아브라함은 오래 참은 끝에 그 약속을 받은 것입니다. Thật vậy, người ta thường lấy danh một đấng lớn hơn mình mà thề, và mọi cuộc tranh chấp kết thúc với một lời thề để xác định. 사람들은 자기보다 더 위대한 일을 두고서 맹세합니다. 그런데 맹세는 그들에게 모든 논쟁을 그치게 하여 주고 확정을 지어 줍니다. Cũng vậy, khi Đức Chúa Trời muốn bày tỏ rõ ràng hơn cho những người thừa hưởng lời hứa, biết được mục đích không thay đổi của Ngài, thì Ngài xác nhận bằng một lời thề. 그래서 하나님께서는 그 약속을 상속받는 사람들에게
하나님의 뜻이 변하지 않는다는 것을 더욱 환히 나타내 보이시려고 맹세로서 보증하여 주셨습니다. Để nhờ hai điều chẳng thay đổi đó, hai điều ấy Đức Chúa Trời không thể nói dối, mà chúng ta là những người chạy đến ẩn náu nơi Ngài, được sự an ủi lớn và nắm chắc niềm hy vọng đã đặt trước mặt mình. 이는 앞에 놓인 소망을 붙잡으려고 세상에서 피하여 나온 사람들인 우리가 이 두 가지 변할 수 없는 사실, 곧 하나님의 약속과 맹세를 의지하여 큰 위로를 받게 하려는 것입니다. 하나님께서는 약속하시고 맹세하실 때에 거짓말을 하실 수 없습니다. Chúng ta giữ niềm hy vọng này như cái neo của linh hồn, vững vàng, chắc chắn và thấu vào phía trong màn. 우리에게는 이 소망이 있으니 그것은 안전하고 확실한 영혼의 닭과 같아서 휘장 안에까지 들어가게 해줍니다. Là nơi Đức Chúa Giêsu, đấng tiên phong, đã bước vào vì chúng ta và đã trở nên thầy tế lễ thượng phẩm đời đời theo ban 멜기세덱. 예수께서는 앞서서 달려가신 분으로서 우리를 위하여 거기에 들어가셔서 멜기세덱의 계통을 따라 영원히 대제사장이 되셨습니다. Hê-bơ-rơ chương 7. 히브리서 7장. 멜기세덱 này là vua của Salem, thầy tế lễ của Đức Chúa Trời Chí Cao, đã đón và chúc phước cho Abraham khi người chiến thắng các vua trở về. 이 멜기세덱은 살렘 왕이요 지극히 높으신 하나님의 제사장이었습니다. 그는 아브라함이 여러 왕을 무찌르고 돌아올 때에 그를 만나서 축복해 주었습니다. Abraham đã lấy 1/10 về mọi của cải mình có mà dâng cho vua. Tên vua ấy trước hết có nghĩa là vua công chính và cũng là vua của Salem, nghĩa là vua hòa bình. 아브라함은 모든 것의 10분의 1을 그에게 나누어 주었습니다. 첫째로 멜기세덱이란 이름은 정의의 왕이라는 뜻이요. 다음으로 그는 또한 살렘 왕인데 그것은 평화의 왕이라는 뜻입니다. Người không cha, không mẹ, không gia phả, không có ngày sinh ra, cũng không có ngày qua đời, nhưng giống con Đức Chúa Trời, làm thầy tế lễ đời đời. 그에게는 아버지도 없고 어머니도 없고 족보도 없고 생애의 시작도 없고 생명의 끝도 없습니다. 그는 하나님의 아들과 같아서 언제까지나 제사장으로 계신 분입니다. Thử nghĩ xem, chính tổ phụ Abraham đã lấy 1/10 chiến lợi phẩm mà dâng cho vua, thì vua ấy vĩ đại biết bao. 멜기세덱이 얼마나 위대한가를 생각해 보십시오. 족장인 아브라함까지도 가장 좋은 전리품의 10분의 1을 그에게 바쳤습니다. Theo một mệnh lệnh trong luật pháp, con cháu Lê-vi chịu chức tế lễ thì được nhận 1/10 từ trong dân chúng, tức là từ các anh em mình, dù chính họ cũng từ Abraham mà ra. 레위 자손 가운데서 제사장 직분을 맡는 사람들은 자기네 동족인 이스라엘 백성에게서 비록 그 백성도 아브라함의 자손이지만 율법을 따라 10분의 1을 받아들이라는 명령을 받았습니다. Nhưng vua vốn không phải là dòng dõi Lê-vi, cũng nhận 1/10 của Abraham và chúc phước cho ông là người có lời hứa. 그러나 멜기세덱은 그들의 족보에 들지도 않았지만 아브라함에게서 10분의 1을 받았고 하나님의 약속을 받은 그 사람을 축복해 주었습니다. Người bậc cao chúc phước cho người bậc thấp, đó là điều không chối cãi được. 두말할 것 없이 축복은 아랫사람이 윗사람에게서 받는 법입니다. Trong trường hợp này, những người nhận 1/10 là người phàm phải chết. Trong trường hợp kia, người ấy được chứng nhận là đang sống. 한편에서는 죽을 수밖에 없는 사람들이 10분의 1을 받고 다른 한편에서는 살아계시다고 입증되시는 분이 그것을 받습니다. Có thể nói rằng Lê-vi là người nhận 1/10, cũng có Abraham mà dâng 1/10. 말하자면 10분의 1을 받는 레위까지도 아브라함을 통해서 10분의 1을 바친 셈이 됩니다. Vì lúc 멜기세덱
đi đón Abraham, thì Lê-vi còn ở trong lòng tổ phụ. 멜기세덱이 아브라함을 만났을 때에는 레위는 아직 자기 조상 아브라함의 허리 속에 있었으니 말입니다. Nếu chức tế lễ Lê-vi có thể đạt được sự toàn hảo, vì trên căn bản của chức tế lễ ấy mà luật pháp được ban cho dân chúng, thì tại sao còn cần phải lập lên một thầy tế lễ khác theo ban 멜기세덱 chứ không theo ban Aaron? 그런데 이 레위 계통의 제사직과 관련하여 이스라엘 백성은 율법으로 지령을 받기는 하였습니다. 그러나 만일 그 제사직으로 완전한 것이 이루어질 수 있었다면 아론의 계통이 아닌 멜기세덱의 계통을 따른 다른 제사장이 생겨날 필요가 어디에 있겠습니까? Chức tế lễ đã thay đổi, thì luật pháp cũng cần phải thay đổi. 제사직분의 변화가 생기면 율법에도 반드시 변화가 생기기 마련입니다. Vì đấng mà những lời đó nói đến lại thuộc một bộ tộc khác, và trong bộ tộc đó chưa từng có ai phục vụ nơi bàn thờ. 이런 말이 가리키는 분은 레위 지파가 아닌 다른 지파에 속한 분입니다. 그 지파에 속한 사람으로서는 아무도 제단에 종사한 적이 없습니다. Vì rõ ràng, Chúa chúng ta sinh ra từ Juda, một bộ tộc mà Môi-se không nói gì về chức tế lễ. 우리 주님께서는 유다 지파에서 나신 것이 명백합니다. 그런데 모세는 제사장들에 관하여 말할 때에 이 지파와 관련해서는 말한 것이 아무것도 없습니다. Điều này càng rõ hơn khi chúng ta thấy một thầy tế lễ khác được lập lên, giống như 멜기세덱. 멜기세덱과 같은 모양으로 다른 제사장이 생겨난 것을 보면 이 사실은 더욱더 명백합니다. Là thầy tế lễ không theo luật của điều gian loài người, mà theo quyền năng của sự sống bất diệt. 그는 제사장의 혈통에 대해서 규정한 율법을 따라 제사장이 되신 것이 아니라 썩지 않는 생명의 능력을 따라 되셨습니다. Vì có lời làm chứng cho Ngài rằng, con làm thầy tế lễ đời đời, theo ban 멜기세덱. 그를 두고서 말하기를 너는 멜기세덱의 계통을 따라서 영원히 제사장이다 한 증언이 있습니다. Như vậy, một mặt, điều gian cũ bị để qua một bên vì yếu kém và vô hiệu. 전에 있던 계명은 무력하고 무익함으로 피하게 되었습니다. Bởi luật pháp không thể khiến điều gì toàn hảo được. Mặt khác, có một niềm hy vọng tốt hơn được ban cho, để qua đó chúng ta đến gần Đức Chúa Trời. 율법은 아무것도 완전하게 하지 못하였습니다. 그래서 하나님께서는 더 좋은 소망을 우리에게 주셨습니다. 우리는 이 소망을 힘입어서 하나님께 가까이 나아갑니다. Điều này đã được xác lập bằng một lời thề. Những thầy tế lễ khác được lập lên mà không có lời thề nào cả. 그리고 예수께서는 하나님의 맹세 없이 제사장이 되신 것이 아닙니다. 레위 계통의 사람들은 맹세 없이 제사장이 되었습니다. Nhưng Đức Chúa Giêsu đã được lập lên bằng lời thề khi Đức Chúa Trời phán với Ngài rằng Chúa đã thề và sẽ không đổi ý, con là thầy tế lễ đời đời. 그러나 예수께서는 자기에게 말씀하시는 분의 맹세로 제사장이 되신 것입니다. 주님께서 맹세하셨으니 주님은 마음을 바꾸지 않으실 것이다. 너는 영원히 제사장이다 하셨습니다. Vì lời thề đó, Đức Chúa Giêsu đã trở thành đấng bảo đảm cho một giao ước tốt hơn. 이렇게 해서 예수께서는 더 좋은 언약을 보증하시는 분이 되셨습니다. Xưa nay, số lượng thầy tế lễ rất nhiều, vì họ phải chết, nên không thể tiếp tục chức vụ. 또한 레위 계통의 제사장들은 죽음 때문에 그 직무를 계속할 수 없어서 그 수가 많아졌습니다. Nhưng Đức Chúa Giêsu giữ lấy chức tế lễ vĩnh viễn vì Ngài tồn tại đời đời. 그러나 예수는 영원히 계시는 분이므로 제사장직을 영구히 간직하십니다. Bởi đó, Ngài có thể cứu toàn vẹn những người nhờ Ngài mà đến gần Đức Chúa Trời, vì Ngài hằng sống để cầu thay cho những người ấy.
따라서 그는 자기를 통하여 하나님께 나아오는 사람들을 완전하게 구원하실 수 있습니다. 그는 늘 살아계셔서 그들을 위하여 중재의 강구를 하십니다. Thật vậy, Ngài là thầy tế lễ thượng phẩm mà chúng ta cần đến, thánh khiết, vô tội, không ô uế, biệt riêng khỏi kẻ có tội, được tôn cao hơn các tầng trời. 예수는 이러한 제사장으로 우리에게 적격이십니다. 그는 거룩하시고 순진하시고 순결하시고 죄인들과 구별되시고 하늘보다 높이 되신 분입니다. Không như những thầy tế lễ thượng phẩm khác, Ngài không cần phải dâng sinh tế mỗi ngày, trước vì tội mình, sau vì tội dân. Ngài dâng chính mình Ngài, làm sinh tế một lần đủ cả. 그는 다른 대제사장들처럼 날마다 먼저 자기 죄를 위하여 희생제물을 드리고 그 다음에 백성을 위하여 희생제물을 드릴 필요가 없습니다. 그는 자기 자신을 바치셔서 단 한 번에 이 일을 이루셨기 때문입니다. Vì luật pháp lập những người vốn yếu đuối làm thầy tế lễ thượng phẩm. Còn lời thề có sao luật pháp thì lập con là đấng được toàn hảo đời đời. 사람들에게 약점이 있어도 율법은 어쩔 수 없이 그들을 대제사장으로 세우지만 율법이 생긴 이후에 하나님께서 맹세하신 말씀은 영원히 완전하게 되신 아들을 대제사장으로 세웠습니다. Hebrew chương 8. 히브리서 8장. Điểm chính yếu mà chúng ta đang nói là chúng ta có một thầy tế lễ thượng phẩm cao quý, ngồi bên phải ngai của đấng tôn nghiêm ở trên trời. 지금 말한 것들의 요점은 이러합니다. 곧 우리에게는 이와 같은 대제사장이 한 분 계시다는 것입니다. 그는 하늘에서 지엄하신 분의 보좌 오른쪽에 앉으셨습니다. Là người phục vụ trong nơi thánh, là đền tạm thật, do Chúa dựng lên, chứ không phải do con người. 그는 성소와 참 장막에서 섬기시는 분입니다. 이 장막은 주님께서 세우신 것이요, 사람이 세운 것이 아닙니다. Tất cả các thầy tế lễ thượng phẩm được lập lên là để dâng lễ vật và sinh tế. Do đó, thầy tế lễ thượng phẩm này cũng cần phải dâng vật gì. 모든 대제사장은 예물과 제사를 드리는 일을 맡게 하려고 세우신 사람입니다. 그러므로 이 대제사장도 무엇인가 드릴 것을 가지고 있어야 합니다. Nếu Ngài còn ở dưới đất, thì Ngài chẳng phải là thầy tế lễ, vì ở dưới đất có những thầy tế lễ dâng lễ vật theo luật pháp dạy. 그런데 그가 땅에 계신다고 하면 제사장이 되지는 못하실 것입니다. 땅에서는 율법을 따라 이미 예물을 드리는 사람들이 있기 때문입니다. Sự phục vụ của họ là mô phỏng và là cái bóng của những thực thể trên trời. Khi Môi-se sắp dựng đền tạm, thì được Đức Chúa Trời phán dặn, hãy cẩn thận, làm mọi việc theo kiểu mẫu đã chỉ cho con trên núi. 그러나 그들은 하늘에 있는 것들의 모형과 그림자에 지나지 않는 땅에 있는 성전에서 섬깁니다. 모세가 장막을 세우려고 할 때에 너는 명심하여 내가 산에서 내게 보여준 그 모형을 따라 모든 것을 만들어라 하고 말씀하신 하나님의 지시를 받은 것입니다. Nhưng bây giờ, Đấng Christ đã nhận lãnh một chức vụ cao trọng hơn, vì Ngài là Đấng trung gian của giao ước tốt hơn, bởi giao ước ấy được lập lên trên lời hứa tốt hơn. 그러나 이제 그리스도께서는 더욱 훌륭한 직무를 맡으셨습니다. 그가 더 좋은 약속을 바탕으로 하여 세운 더 좋은 언약의 중재자이시기 때문입니다. Vì nếu giao ước thứ nhất đã hoàn hảo rồi, thì không cần lập giao ước thứ hai. 그 첫 번째 언약에 결함이 없었더라면 두 번째 언약이 생길 여지가 없었을 것입니다. Nhưng Đức Chúa Trời khiển trách dân Do Thái khi Ngài phán, này, những ngày đến, khi ta sẽ lập một giao ước mới với nhà Israel và nhà Juda. 그런데 하나님께서는 자기 백성을 나무라시면서 이렇게 말씀하셨습니다.
주님께서 말씀하신다. 보아라, 날이 이를 것이다. 그때 내가 이스라엘 집과 유다 집과 더불어 새 언약을 맺을 것이다. Không giống như giao ước, ta đã lập với các tổ phụ họ, trong ngày ta cầm tay họ dẫn ra khỏi Ai Cập. Vì họ không trung tín, giữ giao ước ta, nên ta bỏ mặc họ. Chúa phán vậy. 또 주님께서 말씀하신다. 이 새 언약은 내가 그들의 조상들의 손을 잡고 이집트 땅에서 인도하여 내던 날에 그 조상들과 맺은 언약과 같은 것이 아니다. 그들은 내 언약을 지키지 않았으므로 나도 그들을 돌보지 않았다. Chúa lại phán, đây là giao ước ta sẽ lập với nhà Israel. Sau những ngày đó, ta sẽ đặt luật pháp ta trong trí họ và ghi tạc vào lòng họ. Ta sẽ làm Đức Chúa Trời họ và họ sẽ làm dân ta. 또 주님께서 말씀하신다. 그날 뒤에 내가 이스라엘 집과 맺을 언약은 이것이니 나는 내 율법을 그들의 생각에 넣어주고 그들의 마음에다가 새겨주겠다. 그리하여 나는 그들의 하나님이 되고 그들은 내 백성이 될 것이다. Họ sẽ không phải dạy bảo đồng bào và anh em mình rằng hãy nhận biết Chúa, vì tất cả đều sẽ biết ta, từ người nhỏ nhất cho đến người lớn nhất. 그리고 그들은 각각 자기 이웃과 자기 동족을 가르치려고 주님을 알라고 말하는 일이 없을 것이니 작은 사람으로부터 큰 사람에 이르기까지 모두 나를 알 것이기 때문이다. Vì ta sẽ tỏ lòng thương xót đối với sự gian ác của họ và không còn ghi nhớ tội lỗi họ nữa. 내가 그들의 불의함을 긍휼히 여기겠고 더 이상 그들의 죄를 기억하지 않겠다. Đã gọi là giao ước mới, thì Ngài đã kể giao ước trước là cũ. Điều gì lỗi thời, cũ kỹ, chẳng bao lâu sẽ tiêu mất đi. 하나님께서 새 언약이라고 말씀하심으로써 첫 번째 언약을 낡은 것으로 만드셨습니다. 낡고 오래된 것은 곧 사라집니다. Hebrew chương 9. 히브리서 9장. Vậy, giao ước thứ nhất cũng có những quy định về việc thờ phượng và một nơi thánh dưới đất. 첫 번째 언약에도 예배 규정과 세상에 속한 성소가 마련되어 있었습니다. Vì một đền tạm đã được dựng lên, thì trong phần thứ nhất gọi là nơi thánh, có chân đèn, bàn và bánh cung hiến. 한 장막을 지었는데 곧 첫째 칸에 해당하는 장막입니다. 그 안에는 촛대와 상이 있고 빵을 차려 놓았으니 이곳을 성소라고 하였습니다. Phía sau bức màn thứ hai có một lều gọi là nơi chí thánh. 그리고 둘째 휘장 뒤에는 지성소라고 하는 장막이 있었습니다. Gồm có bàn thờ dâng hương bằng vàng và hòm giao ước bọc toàn bằng vàng. Trong hòm có một chiếc bình bằng vàng đựng mana, cây gậy trổ hoa của Aaron và các bảng giao ước. 거기에는 금으로 만든 분향제단과 온통 금으로 입힌 언약궤가 있고 그 안에는 만나를 담은 금 항아리와 싹이 난 아론의 지팡이와 언약을 새긴 두 돌판이 들어 있었습니다. Phía trên hòm giao ước có các cherubim vinh quang che phủ nắp thi ân, nhưng bây giờ không thể kể chi tiết các vật đó. 그리고 그 언약궤 위에는 영광에 빛나는 그룹들이 있어서 속죄판을 그 날개로 내리덮고 있었습니다. 지금은 이것들을 자세히 말할 때가 아닙니다. Các vật ấy đã được sắp đặt như vậy, và hàng ngày các thầy tế lễ vào phần thứ nhất trong đền tạm để cử hành các nghi lễ thờ phượng. 이것들이 이렇게 마련되어 있어서 첫째 칸 장막에는 제사장들이 언제나 들어가서 제사의식을 집행합니다. Nhưng trong phần thứ hai thì chỉ một mình thầy tế lễ thượng phẩm vào đó mỗi năm một lần và phải đem theo máu để dâng tế lễ chuộc tội cho chính mình và cho dân chúng. 그러나 둘째 칸 장막에는 대제사장만 1년에 한 번만 들어가는데 그때에는 반드시 자기 자신을 위하여 또 백성이 모르고 지은 죄를 사하기 위하여 바칠 피를 가지고 들어갑니다.
Đức Thánh Linh dùng điều này để chỉ ra rằng một khi đền tạm thứ nhất vẫn còn, thì đường vào nơi chi thánh chưa được mở. 이것은 첫째 칸 장막이 서 있는 동안에는 아직 지성소로 들어가는 길이 드러나지 않았음을 성령께서 보여주시는 것입니다. Điều này biểu tượng cho thời hiện tại. Theo đó, các lễ vật và sinh tế được dâng không có khả năng làm cho lương tâm của người thờ phượng toàn hảo được. 이 장막은 현 시대를 상징합니다. 그 장막 제의를 따라 예물과 제사를 드리지만 그것이 의식 집례자의 양심을 완전하게 해주지는 못합니다. Mà chỉ liên quan đến đồ ăn, thức uống và các lễ thanh tẩy khác nhau là các luật lệ buộc xác thịt phải tuân thủ cho đến thời kỳ cải cách. 이런 것은 다만 먹는 것과 마시는 것과 여러 가지 씻는 예식과 관련된 것이고 개혁의 때까지 육체를 위하여 부과된 규칙들입니다. Nhưng khi đấng Christ đã đến như một thầy tế lễ thượng phẩm của những điều tốt đẹp sau này, thì qua đền tạm lớn hơn và toàn hảo hơn, không do tay người làm nên, nghĩa là không thuộc về những vật của đời này. 그러나 그리스도께서는 이미 일어난 좋은 일을 주관하시는 대제사장으로 오셔서 손으로 만들지 않은 장막, 다시 말하면 이 피조물에 속하지 않은 더 크고 더 완전한 장막을 통과하여 Ngài đã bước vào nơi chí thánh một lần đủ cả, không dùng máu dê đực và bò con, nhưng dùng chính huyết mình để đem đến sự cứu chuộc đời đời cho chúng ta. 단 한 번의 지성소에 들어가셨습니다. 그는 염소나 송아지의 피로서가 아니라 자기의 피로서 우리에게 영원한 구원을 이루셨습니다. Vì nếu máu của dê đực và bò đực cùng cho của bò cái tơ mà người ta rải trên kẻ bị ô uế, còn thánh hóa họ để được thanh sạch về phần xác thịt. 염소나 황소의 피와 암송아지의 재를 더러워진 사람들에게 뿌려도 그 육체가 깨끗하여져서 그들이 거룩하게 되거든. Thì huống chi huyết của đấng Christ là đấng nhờ thánh linh đời đời, dâng chính mình không tì vết cho Đức Chúa Trời, sẽ tẩy sạch lương tâm anh em khỏi công việc chết, để phục vụ Đức Chúa Trời hằng sống, bội phần hơn là dường nào. 하물며 영원한 성령을 힘입어 자기 몸을 흠없는 제물로 삼아 하나님께 바치신 그리스도의 피야말로 더욱더 우리들의 양심을 깨끗하게 해서 우리로 하여금 죽은 행실에서 떠나서 살아계신 하나님을 섬기게 하지 않겠습니까? Vì lý do đó, Ngài là đấng trung gian của giao ước mới. Nhờ đó, những người được kêu gọi có thể nhận lãnh cơ nghiệp đời đời đã hứa cho mình. Vì Ngài lấy cái chết để chuộc tội lỗi họ đã phạm dưới giao ước thứ nhất. 그러므로 그리스도는 새 언약의 중재자이십니다. 그는 첫 번째 언약 아래에서 저지른 범죄에서 사람들을 구속하시기 위하여 죽으심으로써 부르심을 받은 사람들로 하여금 약속된 영원한 유업을 차지하게 하셨습니다. Vì nơi nào có chúc thư thì cần phải chứng minh người lập chúc thư ấy đã qua đời. 유언의 효력을 논의하는 경우에는 유언한 사람이 죽었다는 확인이 꼭 필요합니다. Chúc thư chỉ có hiệu lực sau khi chết, vì nếu người lập chúc thư còn sống thì nó không có giá trị gì. 유언이라는 것은 유언한 사람이 죽어야만 효력을 냅니다. 유언한 사람이 살아있는 동안에는 유언은 아무런 효력이 없기 때문입니다. Do đó, ngay cả giao ước thứ nhất cũng không có hiệu lực nếu không có máu. 이러므로 첫 번째 언약도 피 없이 세운 것은 아닙니다. Vì khi Môi-se công bố mọi điều răn của luật pháp cho dân chúng, ông lấy máu của bò con và dê đực với nước, dây nhung đỏ tía và nhánh bài hương rải trên cuộn sách cùng trên tất cả dân chúng. 모세가 율법을 따라 모든 계명을 백성에게 말한 뒤에 물과 붉은 양털과 우슬초와 함께 송아지 피와 염소 피를 취하여 언약책과 온 백성에게 뿌리고서 Và nói, đây là máu của giao ước mà Đức Chúa Trời đã truyền dạy các ngươi.
이것은 하나님께서 여러분에게 명하신 언약의 피입니다. 하고 말하였습니다. Và cùng cách ấy, ông lấy máu đó rải trên đền tạm, cùng tất cả khí dụng thờ phượng. 또 같은 방식으로 그는 장막과 제사의식에 쓰이는 모든 기구에도 피를 뿌렸습니다. Theo luật pháp, hầu hết mọi vật đều nhờ huyết mà được tinh sạch. Không đổ huyết thì không có sự tha thứ. 율법에 따르면 거의 모든 것이 피로 깨끗해집니다. 그리고 피를 흘림이 없이는 죄를 사함이 이루어지지 않습니다. Vậy, nếu những mô phỏng về các vật trên trời cần phải nhờ các sinh tế ấy mà được sạch, thì chính các vật trên trời phải nhờ sinh tế tốt hơn để được sạch. 그러므로 하늘에 있는 것들의 모형물은 이런 여러 의식으로 깨끗해져야 할 필요가 있지만 하늘에 있는 것들은 이보다 나은 희생제물로 깨끗해져야 합니다. Vì đấng Christ không vào nơi thánh bởi tay người làm ra, là bản sao của nơi thánh thật, nhưng vào chính thiên đàng, để bây giờ Ngài thay cho chúng ta đến trước mặt Đức Chúa Trời. 그리스도께서는 참 성소의 모형에 지나지 않는 손으로 만든 성소에 들어가신 것이 아니라 바로 하늘 성소 그 자체에 들어가셨습니다. 이제 그는 우리를 위하여 하나님 앞에 나타나셨습니다. Ngài cũng không dâng chính mình nhiều lần, như thầy tế lễ thượng phẩm, mỗi năm vào nơi chí thánh, dâng máu không phải là máu của mình. 대제사장은 해마다 짐승의 피를 가지고 성소에 들어가지만 그리스도께서는 그 몸을 여러 번 바치실 필요가 없습니다. Vì nếu vậy, từ buổi sáng thế đến nay, Ngài đã phải chịu khổ nhiều lần rồi. Nhưng bây giờ, Ngài đã hiện ra một lần đủ cả, vào cuối các thời đại, để dâng mình làm sinh tế cất tội lỗi đi. 그리스도께서 그 몸을 여러 번 바치셔야 하였다면 그는 창세 이래로 여러 번 고난을 받아야 하셨을 것입니다. 그러나 이제 그는 자기를 희생 제물로 드려서 죄를 없이 하시기 위하여 시대의 종말에 단 한 번 나타나셨습니다. Theo như đã định cho loài người, phải chết một lần, rồi chịu phán xét. 사람이 한 번 죽는 것은 정해진 일이요. 그 뒤에는 심판이 있습니다. Cũng vậy, đấng Christ đã dâng mình chỉ một lần, để xóa bỏ tội lỗi của nhiều người. Ngài lại sẽ hiện ra lần thứ hai, không phải để cất tội lỗi đi nữa, nhưng để ban ơn cứu rỗi cho những người trông đợi Ngài. 이와 같이 그리스도께서도 많은 사람의 죄를 짊어지시려고 단 한 번 자기 몸을 제물로 바치셨고 두 번째로는 죄와는 상관없이 자기를 기다리고 있는 사람들에게 나타나셔서 구원하실 것입니다. Hebrew chương 10. 히브리서 10장. Vì luật pháp chỉ là bóng của những điều tốt đẹp đến sau, chứ không phải là hình thật của sự vật. Cho nên, những người đến gần Đức Chúa Trời không bao giờ toàn hảo, nhờ các sinh tế được dâng liên tục, năm này qua năm khác. 율법은 장차 올 좋은 것들의 그림자일 뿐이요. 실체가 아니므로 해마다 반복해서 드리는 똑같은 희생제사로서는 하나님께로 나오는 사람들을 완전하게 할 수 없습니다. Nếu được, thì họ đã ngưng dâng sinh tế rồi, vì những người thờ phượng đã được thanh tẩy một lần đủ cả. Như thế, họ đâu còn cảm biết tội lỗi nữa. 만일 완전하게 할 수 있었더라면 제사를 드리는 사람들이 한번 깨끗하여진 뒤에는 더 이상 죄의식을 가지지 않을 것이고 따라서 제사 드리는 일을 중단하지 않았겠습니까? Nhưng các sinh tế đó chẳng qua là để nhắc nhở hàng năm về tội lỗi. 그러나 제사에는 해마다 죄를 회상시키는 효력은 있습니다. Vì máu của bò đực và dê đực không thể cất tội lỗi đi được. 황소와 염소의 피가 죄를 없애줄 수는 없습니다. Do đó, khi đấng Christ vào thế gian, Ngài phán, Chúa không muốn sinh tế, cũng chẳng muốn lễ vật, nhưng Chúa đã chuẩn bị một thân thể cho tôi. 그러므로 그리스도께서 세상에 오실 때에 하나님께 이렇게 말씀하셨습니다.
주님은 제사와 예물을 원하지 않으셨습니다. 그래서 나에게 입히실 몸을 마련하셨습니다. Chúa chẳng vui lòng về tế lễ toàn thiêu và tế lễ chuộc tội. 주님은 번제와 속죄제를 기뻐하지 않으셨습니다. Bấy giờ tôi nói, lại Đức Chúa Trời, này tôi đến, trong sách có chép về tôi đến để làm theo ý muốn Chúa. 그래서 내가 말하였습니다. 보십시오, 하나님. 나를 두고 성경에 기록되어 있는 대로 나는 주님의 뜻을 행하러 왔습니다. Trên kia Ngài phán, Chúa không muốn, cũng không vui về những sinh tế, lễ vật, tế lễ toàn thiêu và tế lễ chuộc tội. Đó là những lễ vật theo luật pháp. 위에서 그리스도께서 주님은 제사와 예물과 번제와 속죄제를 원하지도 기뻐하지도 않으셨습니다. 하고 말씀하셨습니다. 이런 것들은 율법을 따라 드리는 것들입니다. Rồi sau lại nói, này, tôi đến để làm theo ý muốn Chúa. Vậy, Chúa đã bỏ điều trước để lập điều sau. 그 다음에 말씀하시기를 보십시오. 나는 주님의 뜻을 행하러 왔습니다. 하셨습니다. 그리스도께서는 두 번째 것을 세우시려고 첫 번째 것을 폐하셨습니다. Theo ý muốn đó, chúng ta được thánh hóa nhờ sự dâng thân thể của Đức Chúa Giêsu Christ một lần đủ cả. 이 뜻을 따라 예수 그리스도께서 자기 몸을 단번에 들이심으로써 우리는 거룩하게 되었습니다. Mỗi thầy tế lễ hàng ngày đứng phục vụ và thường xuyên dâng cùng một loại sinh tế là điều không bao giờ có thể cất tội lỗi đi được. 모든 제사장은 날마다 제단에 서서 직무를 수행하면서 똑같은 제사를 거듭드리지만 그러한 제사가 죄를 없앨 수는 없습니다. Nhưng Đấng Christ đã vì tội lỗi dâng một sinh tế chuộc tội duy nhất và đời đời rồi ngồi bên phải Đức Chúa Trời. 그러나 그리스도께서는 죄를 사하시려고 단 한 번에 영원히 유효한 제사를 드리신 뒤에 하나님 오른쪽에 앉으셨습니다. Và từ đó, Ngài chờ đợi cho đến khi những kẻ thù của Ngài bị đặt làm bệ chân cho Ngài. 그리고서 그는 그의 원수들이 그의 발 아래에 굴복할 때까지 기다리고 계십니다. Vì nhờ một sinh tế duy nhất, Ngài làm cho những người được thánh hóa trở nên toàn hảo mãi mãi. 그는 거룩하게 되는 사람들을 단 한 번의 희생 제사로 영원히 완전하게 하셨습니다. Đức Thánh Linh cũng làm chứng cho chúng ta như vậy, vì sau khi nói, 그리고 성령도 우리에게 증언하여 주십니다. 먼저 이렇게 말씀하셨습니다. Chúa phán, này là giao ước ta sẽ lập với họ, sau những ngày đó ta sẽ đặt luật pháp ta trong lòng họ và ghi tạc vào trí họ. 주님께서 말씀하신다. 그날 이후에 내가 그들에게 세워줄 언약은 이것이다. 나는 내 율법을 그들의 마음에 박아주고 그들의 생각에 새겨주겠다. Ngài lại phán, ta sẽ chẳng còn nhớ đến tội lỗi và việc ác của họ nữa. 또 나는 그들의 죄와 불법을 더 이상 기억하지 않겠다. Nơi nào có sự tha thứ thì không cần dâng tế lễ vì tội lỗi nữa. 죄와 불법이 용서되었으니 죄를 사하는 제사가 더 이상 필요 없습니다. Vậy thưa anh em, vì chúng ta nhờ huyết Đức Chúa Giêsu được giản dĩ vào nơi chí thánh. 그러므로 형제자매 여러분, 우리는 예수의 피를 힘입어서 담대하게 지성소에 들어가게 되었습니다. Bởi con đường mới và sống mà Ngài đã mở cho chúng ta ngang qua cái màn, nghĩa là ngang qua thân xác Ngài. 예수께서는 휘장을 뚫고 우리에게 새로운 살 길을 열어주셨습니다. 그런데 그 휘장은 곧 그의 육체입니다. Lại vì chúng ta có một thầy tế lễ vĩ đại, được lập lên cai trị nhà Đức Chúa Trời. 그리고 우리에게는 하나님의 집을 다스리시는 위대한 제사장이 계십니다. Nên chúng ta hãy lấy lòng chân thật, với niềm tin vững chắc, lòng được tẩy sạch khỏi lương tâm ác, thân thể rửa bằng nước tinh khiết, mà đến gần Chúa.
그러니 우리는 확고한 믿음을 가지고 참된 마음으로 하나님께 나아갑시다. 우리는 마음에다 예수의 피를 뿌려서 죄책감에서 벗어나고 맑은 물로 몸을 깨끗이 씻었습니다. Chúng ta hãy giữ vững lời tuyên xưng về niềm hy vọng không chuyển lay của chúng ta, vì Đấng đã hứa với chúng ta là thành tín. 또 우리에게 약속하신 분은 신실하시니 우리는 흔들리지 말고 우리가 고백하는 그 소망을 굳게 지킵시다. Chúng ta hãy quan tâm, khích lệ nhau về lòng yêu thương và các việc lành. 그리고 서로 마음을 써서 사랑과 선한 일을 하도록 격려합시다. Chớ bỏ sự nhóm lại như mấy kẻ quen làm, nhưng phải khuyên bảo nhau. Nếu anh em thấy ngày của Chúa càng gần chừng nào, thì càng phải làm như vậy chừng nấy. 어떤 사람들의 습관처럼 우리는 모이기를 그만하지 말고 서로 격려하여 그날이 가까워 오는 것을 볼수록 더욱 힘써 모입시다. Vì nếu chúng ta đã nhận biết chân lý rồi, mà lại cố ý phạm tội, thì không còn sinh tế nào chuộc tội được nữa. 우리가 진리에 대한 지식을 얻은 뒤에도 짐짓 죄를 짓고 있으면 속죄의 제사가 더 이상 남아있지 않습니다. Nhưng chỉ kinh khiếp, đợi chờ sự phán xét, và lửa hừng sẽ đốt cháy những kẻ chống nghịch mà thôi. 남아있다고 예상할 수 있는 것은 무서운 심판과 반역자들을 삼킬 맹렬한 불뿐입니다. Ai đã vi phạm luật pháp Môi-se, nếu có 2-3 người làm chứng, thì chết đi không thương xót. 모세의 율법을 어긴 사람도 두세 증인의 증언이 있으면 가차 없이 사형을 받는데 Phương chi kẻ giày đạp con Đức Chúa Trời, coi thường huyết của giao ước, tức là huyết đã thanh hóa mình, lại còn xúc phạm thánh linh của ân điển, thì anh em nghĩ người ấy không đáng bị trừng phạt nặng nề hơn sao? 하나님의 아들을 짓밟고 자기를 거룩하게 해준 언약의 피를 대수롭지 않게 여기고 은혜의 성령을 모욕한 사람은 얼마나 더 무서운 벌을 받아야 하겠는가를 생각해 보십시오. Vì chúng ta biết Đấng đã phán, sự trả thù thuộc về ta, ta sẽ báo ứng, và lại phán, Chúa sẽ phán xét dân mình. 원수를 갚는 것은 내가 할 일이니 내가 갚아주겠다 하고 말씀하시고 또 주님께서 그의 백성을 심판하실 것이다 하신 분을 우리는 알고 있습니다. Sa vào tay Đức Chúa Trời hằng sống thì thật là kinh khiếp. 살아계신 하나님의 징벌하시는 손에 떨어지는 것은 무서운 일입니다. Nhưng hãy nhớ lại những ngày đầu tiên, sau khi được soi sáng, anh em chịu đựng cuộc chiến đấu lớn với nhiều gian khổ. 여러분은 빛을 받은 뒤에 고난의 싸움을 많이 견디어낸 그 처음 시절을 되새기십시오. Khi thì công khai chịu sỉ nhục và gặp hoạn nạn, khi thì chia sẻ nỗi niềm với những người bị ngược đãi như vậy. 여러분은 때로는 모욕과 환난을 당하여 구경거리가 되기도 하고 그런 처지에 놓인 사람들의 친구가 되기도 하였습니다. Vì anh em đã cảm thương với những người bị tù và vui lòng chấp nhận để của cải mình bị cướp đoạt, bởi anh em biết mình có của cải quý hơn và còn lại mãi. 여러분은 감옥에 갇힌 사람들과 고통을 함께 나누었고 또한 자기 소유를 빼앗기는 일이 있어도 그보다 더 좋고 더 영구한 재산이 있다는 것을 알고서 그런 일을 기쁘게 당하였습니다. Vậy, chớ bỏ lòng tin quyết của mình, vì nó sẽ đem lại phần thưởng lớn. 그러므로 여러분의 확신을 버리지 마십시오. 그 확신에는 큰 상이 붙어 있습니다. Anh em cần phải kiên nhẫn, để sau khi đã làm theo ý muốn Đức Chúa Trời, thì nhận được điều đã hứa cho mình. 여러분이 하나님의 뜻을 행하고서 그 약속해 주신 것을 받으려면 인내가 필요합니다. Vì chỉ còn ít lâu nữa thôi, thì Đấng đang đến sẽ đến, Ngài không chậm trễ đâu. 이제 아주 조금만 있으면 오실 분이 오실 것이요. 지체하지 않으실 것이다. Người công chính của ta sẽ sống bởi đức tin, còn nếu lui đi, thì linh hồn ta chẳng vui chút nào. 나의 의인은 믿음으로 살 것이다.
그가 뒤로 물러서면 내 마음이 그를 기뻐하지 않을 것이다. Nhưng chúng ta không phải là kẻ thối lui để bị hư mất đâu, mà là người giữ đức tin để linh hồn được cứu rỗi. 우리는 뒤로 물러나서 멸망할 사람들이 아니라 믿음을 가져 생명을 얻을 사람들입니다. Hebrew chương 11. 히브리서 11장. Đức tin là sự xác quyết về những điều mình đang hy vọng, là bằng chứng của những điều mình chẳng xem thấy. 믿음은 바라는 것들의 확신이요 보이지 않는 것들의 증거입니다. Thật vậy, nhờ đức tin mà người xưa đã được lời chứng tốt. 선조들은 이 믿음으로 살았기 때문에 훌륭한 사람으로 증언되었습니다. Bởi đức tin, chúng ta biết rằng vũ trụ đã được dựng nên bởi lời của Đức Chúa Trời, đến nỗi những vật thấy được hình thành từ những vật không thấy được. 믿음으로 우리는 세상이 하나님의 말씀으로 지어졌다는 것을 깨닫습니다. 보이는 것은 나타나 있는 것에서 된 것이 아닙니다. Bởi đức tin, Abel đã dâng cho Đức Chúa Trời một sinh tế tốt hơn của Cain, và ông được chứng nhận là công chính khi Đức Chúa Trời chấp nhận lễ vật ấy. Cũng nhờ đó, mặc dù chết rồi, ông vẫn còn nói: 믿음으로 아벨은 가인보다 더 나은 제물을 하나님께 드렸습니다. 이런 제물을 드림으로써 그는 의인이라는 증언을 받았으니 하나님께서 그의 예물에 대하여 증언하여 주신 것입니다. 그는 죽었지만 이 믿음으로 말미암아 아직도 말하고 있습니다. Bởi đức tin, Henoch được cất lên và không trải qua sự chết. Người ta không thấy ông nữa vì Đức Chúa Trời đã tiếp ông lên. Bởi trước khi được tiếp lên, ông được chứng nhận là đã sống hài lòng Đức Chúa Trời. 믿음으로 에녹은 죽지 않고 하늘로 옮겨갔습니다. 하나님께서 그를 옮기셨으므로 우리는 그를 찾을 수 없었습니다. 옮겨가기 전에 그는 하나님을 기쁘게 해드렸다는 증언을 받은 것입니다. Không có đức tin thì không thể nào làm hài lòng Đức Chúa Trời. Vì người nào đến gần Đức Chúa Trời phải tin rằng Ngài thực hữu, và Ngài là đấng ban thưởng cho những ai tìm kiếm Ngài. 믿음이 없이는 하나님을 기쁘게 해드릴 수 없습니다. 하나님께 나아가는 사람은 하나님이 계시다는 것과 하나님은 자기를 찾는 사람들에게 상을 주시는 분이시라는 것을 믿어야 합니다. Bởi đức tin, Noe được Chúa cảnh báo về những việc chưa thấy, và ông thành tâm kính sợ, đóng một chiếc tàu để cứu cả nhà mình. Bởi đó, ông lên án thế gian và trở nên người thừa kế sự công chính đến từ đức tin vậy. 믿음으로 노아는 하나님께서 아직 보이지 않는 일들에 대하여 경고하셨을 때에 하나님을 경외하고 방주를 마련하여 자기 가족을 구원하였습니다. 이 믿음을 통하여 그는 세상을 단죄하고 믿음을 따라 얻는 의를 물려받는 상속자가 되었습니다. Bởi đức tin, Abraham vâng lời Chúa gọi, đi đến xứ mình sẽ nhận làm cơ nghiệp. Ông đi mà không biết mình đi đâu. 믿음으로 아브라함은 부르심을 받았을 때에 순종하고 장차 자기 몫으로 받을 땅을 향해 나갔습니다. 그런데 그는 어디로 가는지를 알지 못했지만 떠난 것입니다. Bởi đức tin, ông cư trú trong đất hứa như trên đất ngoại quốc, ở trong các trại với Isaac và Jacob, là những người đồng thừa kế một lời hứa như ông. 믿음으로 그는 약속하신 땅에서 타국에 몸붙여 사는 나그네처럼 거류하였으며 같은 약속을 함께 물려받을 이삭과 야곱과 함께 장막에서 살았습니다. Vì ông chờ đợi một thành có nền móng do Đức Chúa Trời thiết kế và xây dựng. 그는 하나님께서 설계하시고 세우실 튼튼한 기초를 가진 도시를 바랐던 것입니다. Bởi đức tin, chính Sarah, dù hiếm muộn và cao tuổi, vẫn còn có khả năng sinh sản, vì bà tin rằng Đấng đã hứa với mình là thành tín. 믿음으로 사라는 나이가 지나서 수태할 수 없는 몸이었는데도 임신할 능력을 얻었습니다.
그가 약속하신 분을 신실하신 분으로 생각했기 때문입니다. Vì thế, cũng từ một người xem như đã chết, lại sinh ra muôn vàn con cháu, đông như sao trên trời, như cát bãi biển, không thể đếm được. 그래서 죽은 사람이나 다름없는 한 사람에게서 하늘의 별과 같이 많고 바닷가의 모래와 같이 셀 수 없는 많은 자손이 태어나게 되었습니다. Tất cả những người ấy đều chết trong đức tin, chưa nhận lãnh những điều đã hứa cho mình, chỉ trông thấy và chào mừng những điều ấy từ đằng xa, xưng mình là kiều dân và lữ khách trên đất. 이 사람들은 모두 믿음을 따라 살다가 죽었습니다. 그들은 약속하신 것을 받지는 못했지만 그것을 멀리서 바라보고 반겼으며 땅에서는 길손과 나그네 신세임을 고백하였습니다. Vì những người nói như thế, chứng tỏ rằng họ đang đi tìm một quê hương. 이런 말을 하는 사람들은 자기네가 고향을 찾고 있다는 것을 나타내는 것입니다. Nếu họ đã nghĩ đến quê hương mà mình từ đó đi ra, thì họ cũng đã có cơ hội trở về. 그들이 만일 떠나온 곳을 생각하고 있었더라면 돌아갈 기회가 있었을 것입니다. Nhưng họ mong ước một quê hương tốt hơn, tức là quê hương trên trời, nên Đức Chúa Trời không hổ thẹn, mà xưng mình là Đức Chúa Trời của họ, vì Ngài đã chuẩn bị cho họ một thành. 그러나 사실은 그들은 더 좋은 곳을 동경하고 있었던 것입니다. 그것은 곧 하늘의 고향입니다. 그래서 하나님께서는 그들의 하나님이라고 불리는 것을 부끄러워하지 않으시고 그들을 위하여 한 도시를 마련해 두셨습니다. Bởi đức tin, Abraham dâng Isaac trong khi bị thử nghiệm. Ông sẵn sàng hiến dâng đứa con một đã nhận được theo lời hứa. 아브라함은 시험을 받을 때에 믿음으로 이삭을 바쳤습니다. 더구나 약속을 받은 그가 그의 외아들을 기꺼이 바치려 했던 것입니다. Là đứa con mà Đức Chúa Trời có phán, chính qua Isaac, con sẽ có một dòng dõi được gọi bằng tên con. 일찍이 하나님께서 아브라함에게 말씀하시기를 이삭에게서 내 자손이라 불릴 자손들이 태어날 것이다 하셨습니다. Ông tự nghĩ rằng Đức Chúa Trời có quyền khiến kẻ chết sống lại. Nói theo nghĩa bóng, ông thật đã nhận lại con mình từ cõi chết. 하나님께서는 이삭을 죽은 사람들 가운데서도 되살릴 수 있다고 아브라함은 생각했던 것입니다. 그러므로 비유하자면 아브라함은 이삭을 죽은 사람들 가운데서 되받은 것입니다. Bởi đức tin, Isaac chúc phước cho Jacob và Esau về những việc tương lai. 믿음으로 이삭은 또한 장래일을 놓고 야곱과 에서를 축복해 주었습니다. Bởi đức tin, Jacob lúc gần qua đời đã chúc phước cho hai con của Joseph và nương trên đầu gậy mình mà thờ lạy. 야곱은 죽을 때에 믿음으로 요셉의 아들들을 하나하나 축복해 주고 그의 지팡이를 짚고 서서 하나님께 경배를 드렸습니다. Bởi đức tin, Joseph lúc gần qua đời đã nói về việc con cháu Israel ra khỏi Ai Cập và truyền dặn về hài cốt mình. 믿음으로 요셉은 죽을 때에 이스라엘 자손들이 이집트에서 나갈 일을 언급하고 자기 뼈를 어떻게 할지를 지시하였습니다. Bởi đức tin, khi Môi-se mới sinh ra, cha mẹ ông đem đi giấu trong 3 tháng, vì thấy đứa con khôi ngô nên không sợ chiếu chỉ của vua. 모세가 태어났을 때에 믿음으로 그 부모는 석 달 동안 아기를 숨겨두었습니다. 그들은 아기가 잘생긴 것을 보았기 때문입니다. 그들은 왕의 명령을 두려워하지 않았습니다. Bởi đức tin, Môi-se lúc đã khôn lớn, từ bỏ danh hiệu mình là con trai của công chúa Pharaon. 믿음으로 모세는 어른이 되었을 때에 바로 왕의 공주의 아들이라 불리기를 거절하였습니다. Thà cùng con dân Đức Chúa Trời chịu hà hiếp, hơn là hưởng thụ lạc thú chóng qua của tội lỗi. 오히려 그는 잠시 죄의 향락을 누리는 것보다 하나님의 백성과 함께 학대받는 길을 택하였습니다. Ông coi sự sỉ nhục về đấng Christ là quý hơn châu báu Ai Cập, vì ông trông mong sự ban thưởng.
모세는 그리스도를 위하여 받는 모욕을 이집트의 재물보다 더 값진 것으로 여겼습니다. 그는 장차 받을 상을 내다보고 있었던 것입니다. Bởi đức tin, ông lìa Ai Cập không sợ vua giận, vì ông kiên trì như thể thấy đấng không thấy được. 믿음으로 그는 왕의 분노를 두려워하지 않고 이집트를 떠났습니다. 그는 보이지 않는 분을 마치 보는 듯이 바라보면서 견디어냈습니다. Bởi đức tin, ông giữ lễ vượt qua và dưới máu để thiên sứ hủy diệt không đụng đến con đầu lòng dân Israel. 믿음으로 모세는 유월절과 피 뿌리는 의식을 행하여서 모든 맏아들 및 맏배를 멸하는 이가 그들을 건드리지 않게 하였습니다. Bởi đức tin, dân Israel vượt qua biển đỏ như đi trên đất khô, còn người Ai Cập cố đi qua thì bị nhận chìm. 믿음으로 이스라엘 사람들은 홍해를 마른 땅을 지나가듯이 건넜습니다. 그러나 이집트 사람들은 그렇게 해보다가 빠져 죽었습니다. Bởi đức tin, các tường thành Jericho đổ xuống sau khi dân Israel đi vòng quanh 7 ngày. 믿음으로 이래 동안 여리고성을 돌았더니 성벽이 무너졌습니다. Bởi đức tin, kỹ nữ Rahab không chết với kẻ chẳng tin, vì nàng đã tiếp rước các thám tử một cách hòa nhã. 믿음으로 장녀 라합은 정탐꾼들을 호의로 영접해 주어서 순종하지 않은 사람들과 함께 망하지 아니하였습니다. Tôi còn nói gì nữa? Vì nếu tôi muốn nói về Gideon, Barak, Samson, Jephthê, David, Samuel và các nhà tiên tri thì không đủ thì giờ. 내가 무슨 말을 더 하겠습니까? 기드온, 바락, 삼손, 입다, 다윗, 사무엘, 그리고 예언자들의 일을 말하려면 시간이 모자랄 것입니다. Những người ấy bởi đức tin đã chinh phục các vương quốc, thực thi công lý, nhận được những lời hứa, bịt mồm sư tử. 그들은 믿음으로 나라들을 정복하고 정의를 실천하고 약속된 것을 받고 사자의 입을 막고 Tắt ngọn lửa hừng, thoát khỏi lưỡi gươm, thắng bệnh tật, trở nên dũng cảm trong chiến trận, khiến quân ngoại xâm chạy trốn. 불의 위력을 꺾고 칼날을 피하고 약한 데서 강해지고 전쟁에서 용맹을 떨치고 외국 군대를 물리쳤습니다. Có các phụ nữ nhận lại thân nhân mình, từ cõi chết sống lại. Có kẻ thà bị tra tấn mà không chịu giải cứu để được sự sống lại tốt hơn. 믿음으로 여자들은 죽었다가 부활한 가족을 다시 맞이하였습니다. 또 어떤 이들은 고문을 당하면서도 더 좋은 부활의 삶을 얻고자 하여 구태여 노연하기를 바라지 않았습니다. Có những người khác bị chế giễu, đánh đập, lại còn bị xiềng xích và lao tù nữa. 또 어떤 이들은 조롱을 받기도 하고 채찍으로 맞기도 하고 심지어는 결박을 당하기도 하고 감옥에 갇히기까지 하면서 시련을 겪었습니다. Họ đã bị ném đá, bị cưa đôi, bị giết bằng gươm, lưu lạc giày đây mai đó, mặc bằng da chiên, da dê, bị thiếu thốn, bị hà hiếp và ngược đãi. 또 그들은 돌로 맞기도 하고 톱질을 당하기도 하고 칼에 맞아 죽기도 하였습니다. 그들은 궁핍을 당하며 고난을 겪으며 학대를 받으면서 양과 염소의 가죽을 입고 떠돌았습니다. Thế gian không xứng đáng cho họ ở. Họ phải lưu lạc trong hoang mạc, trên núi cao, trong hang động, trong những hầm hố dưới đất. 세상은 이런 사람들을 받아들일 만한 곳이 못 되었습니다. 그래서 그들은 광야와 산과 동굴과 땅굴을 헤매며 다녔습니다. Tất cả những người ấy, dù đã được chứng nhận tốt nhờ đức tin, nhưng chưa nhận lãnh điều đã hứa cho mình. 이 사람들은 모두 믿음으로 말미암아 훌륭한 사람이라는 평판은 받았지만 약속된 것을 받지는 못하였습니다. Vì Đức Chúa Trời đã cung cấp điều tốt hơn cho chúng ta, để ngoài chúng ta ra, họ không đạt đến sự toàn hảo được. 하나님께서 우리를 위하여 더 좋은 계획을 미리 세워두셔서
우리가 없이는 그들이 완성에 이르지 못하게 하신 것입니다. Hebrew chương 12. 히브리서 12장. Cho nên, vì chúng ta được nhiều người chứng kiến, vây quanh như đám mây rất lớn, chúng ta cũng nên vứt bỏ mọi gánh nặng và tội lỗi dễ vấn vương mà kiên trì theo đuổi cuộc đua đã bày ra cho chúng ta. 그러므로 이렇게 구름대와 같이 수많은 증인이 우리를 둘러싸고 있으니 우리도 갖가지 무거운 짐과 얽매는 죄를 벗어버리고 우리 앞에 놓인 다름질을 참으면서 달려갑시다. Hãy nhìn xem Đức Chúa Giêsu, đấng khởi nguyên và hoàn tất của đức tin, là đấng vì niềm vui đặt trước mặt mình, vui chịu thập tự giá, khinh điều sỉ nhục, và hiện đang ngồi bên phải ngai Đức Chúa Trời. 믿음의 창시자요 완성자이신 예수를 바라봅시다. 그는 자기 앞에 놓여 있는 기쁨을 내다보고서 부끄러움을 마음에 두지 않으시고 십자가를 참으셨습니다. 그리하여 그는 하나님의 보좌 오른쪽에 앉으셨습니다. Vậy, anh em hãy nghĩ đến đấng đã chịu sự chống đối của những kẻ tội lỗi dường ấy, để không chán nản hay ngã lòng. 자기에 대한 죄인들의 이러한 반항을 참아내신 분을 생각하십시오. 그리하면 여러분은 낙심하여 지치는 일이 없을 것입니다. Anh em chống cự với tội lỗi, còn chưa đến nỗi phải đổ máu. 여러분은 죄와 맞서서 싸우지만 아직 피를 흘리기까지 대항한 일은 없습니다. Anh em đã quên lời khuyên dành cho anh em như khuyên con rằng: hỡi con ta, chớ xem thường sự xử phạt của Chúa, và khi Chúa khiển trách, chớ ngã lòng. 또 여러분은 하나님께서 여러분을 향하여 자녀에게 말하듯이 하신 이 권면을 잊었습니다. 내 아들아, 주님의 징계를 가볍게 여기지 말고 그에게 꾸지람을 들을 때에 낙심하지 말아라. Vì Chúa xử phạt người Ngài yêu thương, những ai được nhận làm con thì Ngài cho roi cho vọt. 주님께서는 사랑하시는 사람을 징계하시고 받아들이시는 아들마다 채찍질하신다. Anh em chịu xử phạt, ấy là Đức Chúa Trời đối đãi anh em như con. Vì có người con nào mà cha không xử phạt. 징계를 받을 때에 참아내십시오. 하나님께서는 자녀에게 대하시듯이 여러분에게 대하십니다. 아버지가 징계하지 않는 자녀가 어디에 있겠습니까? Nhưng nếu anh em không chịu xử phạt, như mọi người con đều phải chịu, thì anh em là con ngoại tình, chứ không phải con thật. 모든 자녀가 받은 징계를 여러분이 받지 않는다고 하면 여러분은 사생아이지 참 자녀가 아닙니다. Hơn nữa, cha về phần xác xử phạt, mà chúng ta còn kính sợ. Huống chi cha về phần hồn, chúng ta lại chẳng thuận phục bội phần hơn, để được sống hay sao? 우리가 육신의 아버지도 훈육자로 모시고 공경하거든 하물며 영들의 아버지께 복종하고 살아야 한다는 것은 더욱더 당연한 일이 아니겠습니까? Vì cha về phần xác, theo ý mình xử phạt chúng ta tạm thời. Nhưng Đức Chúa Trời vì ích lợi cho chúng ta, mà xử phạt, để chúng ta được dự phần trong sự thánh khiết của Ngài. 육신의 아버지는 잠시 동안 자기들의 생각대로 우리를 징계하였지만 하나님께서는 우리를 자기의 거룩하심에 참여하게 하시려고 우리에게 유익이 되도록 징계하십니다. Tất cả sự xử phạt lúc này dường như chỉ làm cho đau đớn, chứ không phải là vui mừng. Nhưng về sau sinh ra bông trái công chính và bình an cho những người đã chịu luyện tập như vậy. 무릇 징계는 어떤 것이든지 그 당시에는 즐거움이 아니라 괴로움으로 여겨지지만 나중에는 이것으로 훈련받은 사람들에게 정의의 평화로운 열매를 맺게 합니다. Vậy, hãy giơ bàn tay yếu đuối của anh em lên và làm vững mạnh đầu gối lỏng lẻo nữa. 그러므로 여러분은 나른한 손과 힘 빠진 무릎을 일으켜 세우고 Hãy làm đường thẳng cho chân anh em, để người què khỏi bị trẹo chân mà lại được chữa lành. 똑바로 걸으십시오. 그래서 절름거리는 다리로 하여금 삐지 않게 하고 오히려 낫게 하십시오.
Hãy tìm cách sống hòa thuận với mọi người và theo đuổi sự thánh khiết, vì nếu không thánh khiết thì chẳng ai thấy được Chúa. 모든 사람과 더불어 화평하게 지내고 거룩하게 살기를 힘쓰십시오. 거룩해지지 않고서는 아무도 주님을 뵙지 못할 것입니다. Hãy cẩn trọng, kẻo có ai hụt mất ân điển của Đức Chúa Trời, kẻo dễ đáng đâm ra, gây rối và làm ô uế nhiều người trong anh em chăng? 하나님의 은혜에서 떨어져 나가는 사람이 아무도 없도록 주의하십시오. 또 쓴 뿌리가 돋아나서 괴롭게 하고 그것으로 많은 사람이 더러워지는 일이 없도록 주의하십시오. Hãy coi chừng, chớ có ai gian dâm hoặc phàm tục như Ê-sau, chỉ vì một món ăn mà bán quyền con trưởng. 또 음행하는 자나 음식 한 그릇에 장자권을 팔아넘긴 에서와 같은 속된 사람이 생기지 않도록 주의하십시오. Thật vậy, anh em biết rằng về sau, ông muốn được chúc phước nhưng bị từ chối. Mặc dù ông khóc lóc cầu xin, cũng không còn cơ hội để thay đổi điều cha mình đã làm rồi. 여러분이 알다시피 에서는 그 뒤에 축복을 상속받기를 원하였으나 거절당하였습니다. 그는 눈물을 흘리면서 구하였건만 회개할 기회를 얻지 못하였습니다. Anh em không đến gần một hòn núi, có thể đụng đến được, cũng không đến gần ngọn lửa hừng, hoặc chỗ tối tăm, u ám, hay cơn gió lốc. 여러분이 나아가서 이른 곳은 신의 산 같은 곳이 아닙니다. 곧 만져볼 수 있고 불이 타오르고 흑암과 침침함이 뒤덮고 폭풍이 일고 Hoặc tiếng kèn vang, hay tiếng nói, mà ai nghe đều nài xin, đừng tiếp tục nói với mình nữa. 나팔이 울리고 무서운 말소리가 들리는 그러한 곳이 아닙니다. 말소리를 들은 사람들은 자기들에게 더 말씀하시지 않기를 간청하였습니다. Vì họ không chịu nổi lời phán này, dù thú vật đến gần núi này, cũng sẽ bị ném đá. 비록 짐승이라도 그 산에 닿으면 돌로 쳐 죽여야 한다 하신 명령을 그들이 견뎌내지 못했기 때문입니다. Cảnh trạng đó rất kinh khiếp, đến nỗi Môi-se nói rằng, tôi kinh hãi và run rẩy. 그 광경이 얼마나 무서웠던지 모세도 말하기를 나는 두려워서 떨린다 하였습니다. Nhưng anh em đã đến gần núi Sion, gần thành của Đức Chúa Trời hàng sống, tức là Jerusalem trên trời, gần muôn nghìn thiên sứ đang quây quần vui vẻ. 그러나 여러분이 나아가서 이른 곳은 시온산, 곧 살아계신 하나님의 도성인 하늘의 예루살렘입니다. 여러분은 축하 행사에 모인 수많은 천사들과 Gần hội thánh của những con trưởng, được ghi tên trong các tầng trời. Anh em đến gần Đức Chúa Trời, là đấng phán xét mọi người, gần các linh hồn người công chính được chọn lành. 하늘에 등록된 장자들의 지표와 만민의 심판자이신 하나님과 완전하게 된 의인의 영들과 Gần Đức Chúa Giêsu, đấng trung gian của giao ước mới, tức là gần huyết dưới da, là huyết tốt hơn huyết của Abel vậy. 새 언약의 중재자이신 예수와 그가 뿌리신 피 앞에 나아왔습니다. 그 피는 아벨의 피보다 더 훌륭하게 말해줍니다. Hãy cẩn trọng, đừng từ chối đấng phán với mình, vì nếu họ từ chối người truyền lời cảnh báo ở dưới đất mà còn không tránh khỏi, huống chi chúng ta chống cự đấng truyền lời cảnh cáo từ trên trời, thì lại càng không thể tránh khỏi được. 여러분은 말씀하시는 분을 거역하지 않도록 조심하십시오. 그 사람들이 땅에서 경고하는 사람을 거역하였을 때에 그 벌을 피할 수 없었거든. 하물며 우리가 하늘로부터 경고하시는 분을 배척하면 더욱더 피할 길이 없지 않겠습니까? Tiếng đấng ấy bấy giờ rung chuyển quả đất, nhưng hiện nay phán rằng, còn một lần nữa, ta sẽ không những làm rúng động đất thôi, mà còn làm rúng động cả trời nữa. 그때에는 그의 음성이 땅을 뒤흔들었지만 이번에는 그가 약속하시기를 내가 한 번 더 땅뿐만 아니라 하늘까지도 흔들겠다 하셨습니다. Những chữ còn một lần nữa chứng tỏ các vật hay bị rung chuyển, tức là những vật đã được dựng nên,
sẽ bị loại bỏ, để những vật không hề dung chuyển được tồn tại. 이 한 번 더라는 말은 흔들리는 것들, 곧 피조물들을 없애버리는 것을 뜻합니다. 그렇게 하는 것은 흔들리지 않는 것들이 남아있게 하시려는 것입니다. Cho nên, vì chúng ta nhận được một vương quốc không hề rung động, chúng ta hãy biết ơn và lấy lòng kính sợ mà phục vụ Đức Chúa Trời một cách vui lòng Ngài. 그러므로 우리는 흔들리지 않는 나라를 받으니 감사를 드립시다. 그리하여 경건함과 두려움으로 하나님이 기뻐하시도록 그를 섬깁시다. Vì Đức Chúa Trời chúng ta là ngọn lửa thiêu đốt. 우리 하나님은 태워 없애는 불이십니다. Hebrew chương 13. 히브리서 13장. Hãy luôn giữ tình huynh đệ, 서로 사랑하기를 계속하십시오. chớ quên tỏ lòng hiếu khách, vì khi làm điều đó, có người đã tiếp đãi thiên sứ mà không biết. 나그네를 대접하기를 소홀히 하지 마십시오. 어떤 이들은 나그네를 대접하다가 자기들도 모르는 사이에 천사들을 대접하였습니다. Hãy nhớ những người đang bị cầm tù, như chính mình cũng bị cầm tù với họ. Và cũng hãy nhớ những người bị ngược đãi, vì mình cũng có thân thể giống như họ. 감옥에 갇혀 있는 사람들을 생각하되 여러분도 함께 갇혀 있는 심정으로 생각하십시오. 여러분도 몸이 있는 사람이니 학대받는 사람들을 생각해 주십시오. Mọi người phải tôn trọng hôn nhân, đừng làm ô uế trốn loan phòng, vì Đức Chúa Trời sẽ đoán phạt kẻ gian dâm và ngoại tình. 모두 혼인을 귀하게 여겨야 하고 잠자리를 더럽히지 말아야 합니다. 음행하는 자와 간음하는 자는 하나님의 심판을 받을 것입니다. Chớ tham tiền, hãy hài lòng với những gì mình có, vì chính Đức Chúa Trời có phán, ta sẽ chẳng lìa con, chẳng bỏ con đâu. 돈을 사랑함이 없이 살아야 하고 지금 가지고 있는 것으로 만족해야 합니다. 주님께서 친히 말씀하시기를 내가 결코 너를 떠나지도 않고 버리지도 않겠다 하셨습니다. Như vậy, chúng ta có thể nói cách mạnh dạn, Chúa giúp đỡ tôi sẽ không sợ. Người đời làm gì tôi được. 그래서 우리는 담대하게 이렇게 말합니다. 주님께서는 나를 도우시는 분이시니 내게는 두려움이 없다. 누가 감히 내게 손댈 수 있으랴. Hãy nhớ những người dắt dẫn mình, là người đã truyền giảng lời Đức Chúa Trời cho mình. Hãy xét xem kết quả cuộc đời họ và bắt chước đức tin họ. 여러분의 지도자들을 기억하십시오. 그들은 여러분에게 하나님의 말씀을 일러주었습니다. 그들이 어떻게 살고 죽었는지를 살펴보고 그 믿음을 본받으십시오. Đức Chúa Giêsu Christ hôm qua, ngày nay và cho đến đời đời không hề thay đổi. 예수 그리스도께서는 어제나 오늘이나 영원히 한결같은 분이십니다. Đừng để các loại giáo huấn khác lạ lôi cuốn mình, vì tấm lòng nhờ ân điển được vững mạnh là tốt, chứ không phải nhờ các quy định về thức ăn, là điều không ích lợi cho những người tuân giữ chúng. 여러 가지 이상한 교훈에 끌려다니지 마십시오. 음식 규정을 지키는 것으로 마음이 튼튼해지는 것이 아니라 은혜로 튼튼해지는 것이 좋습니다. 음식 규정에 매여서 사는 사람들은 유익을 얻지 못했습니다. Chúng ta có một bàn thờ mà người phục vụ trong đền tạm không được phép ăn gì tại đó. 우리에게는 한 제단이 있습니다. 그런데 유대교의 성전에서 섬기는 사람들은 우리의 이 제단에 놓은 제물을 먹을 권리가 없습니다. Vì máu của sinh vật được thầy tế lễ thượng phẩm đem vào nơi chí thánh để làm lễ chuộc tội, còn xác của nó thì đốt bên ngoài trại quân. 유대교의 제사의식에서 대제사장은 속죄 제물로 드리려고 짐승의 피를 지성소에 가지고 들어가고 그 몸은 진영 밖에서 태워버립니다. Vì lý do đó, Đức Chúa Giêsu đã chịu khổ ngoài cổng thành để lấy huyết mình thánh hóa dân chúng. 그러므로 예수께서도 자기의 피로 백성을 거룩하게 하시려고 성문 밖에서 고난을 받으셨습니다. Vậy nên,
Chúng ta hãy đi với Ngài ra bên ngoài trại quân để đồng chịu sỉ nhục với Ngài. 그러함으로 우리도 진영 밖으로 나가 그에게로 나아가서 그가 겪으신 지옥을 짊어집시다. Vì tại đây, chúng ta không có thành nào bền vững, nhưng chúng ta đang tìm kiếm một thành sẽ đến. 사실 우리에게는 이 땅 위에 영원한 도시가 없고 우리는 장차 올 도시를 찾고 있습니다. Vậy nhờ Đức Chúa Giêsu, chúng ta hằng dâng sinh tế bằng lời ngợi ca cho Đức Chúa Trời, nghĩa là bông trái của môi miệng tuyên xưng danh Ngài. 그러니 우리는 예수로 말미암아 끊임없이 하나님께 찬미의 제사를 드립시다. 이것은 곧 그의 이름을 고백하는 입술의 열매입니다. Chớ quên làm việc lành và chia sẻ cho người khác, vì các tế lễ như thế làm hài lòng Đức Chúa Trời. 선을 행함과 가진 것을 나눠주기를 소홀히 하지 마십시오. 하나님께서는 이런 제사를 기뻐하십니다. Hãy vâng lời những người lãnh đạo anh em và thuận phục họ, bởi họ canh giữ linh hồn anh em như người sẽ phải khai trình. Hãy giúp họ vui vẻ làm xong nhiệm vụ mà không phàn nàn, vì điều đó không ích lợi gì cho anh em. 여러분의 지도자들의 말을 고지 듣고 그들에게 복종하십시오. 그들은 여러분의 영혼을 지키는 사람들이요. 이 일을 장차 하나님께 보고 드릴 사람들입니다. 그러므로 여러분은 그들이 기쁜 마음으로 이 일을 하게 하고 탄식하면서 하지 않게 해주십시오. 그들이 탄식하면서 일하는 것은 여러분에게 유익이 되지 못합니다. Hãy cầu nguyện cho chúng tôi, vì chúng tôi biết chắc mình có lương tâm tốt, muốn ăn ở trọn lành trong mọi sự. 우리를 위하여 기도해 주십시오. 우리는 양심에 거리끼는 것이 한 점도 없다고 확신합니다. 모든 일에 바르게 처신하려고 합니다. Tôi lại nài xin anh em cầu nguyện, để tôi sớm được trở lại cùng anh em. 내가 여러분에게 좀 더 속히 돌아가게 되도록 기도하여 주시기를 더욱 간곡히 부탁드립니다. Cầu xin Đức Chúa Trời bình an, là đấng bởi huyết giao ước đời đời, mà đem đấng chăn chiên lớn, là Đức Chúa Giêsu, Chúa chúng ta ra khỏi cõi chết. 영원한 언약의 피를 흘려서 양들의 위대한 목자가 되신 우리 주 예수를 죽은 사람들 가운데서 이끌어내신 평화의 하나님이 Cung ứng cho anh em mọi ơn lành, để làm theo ý muốn Ngài, và thực hiện điều đẹp ý Ngài trong chúng ta, qua Đức Chúa Giêsu Christ. Nguyện vinh quang quy về Ngài đời đời vô cùng. Amen. 여러분을 온갖 좋은 일에 어울리게 다듬질해 주셔서 자기의 뜻을 행하게 해 주시기를 빕니다. 또 하나님께서 예수 그리스도로 말미암아 우리 가운데 자기가 기뻐하시는 바를 이루시기를 빕니다. 예수 그리스도께 영광이 영원 무궁히 있기를 빕니다. 아멘. Thưa anh em, xin hãy vui lòng nhận lấy những lời khuyên bảo này, vì tôi chỉ viết vắn tắt cho anh em. 형제 자매 여러분, 부디 이 권면의 말을 받아들이기를 권유합니다. 나는 여러분에게 짤막하게 썼습니다. Tôi muốn anh em biết rằng, anh em chúng ta là Timôthê, đã được trả tự do. Nếu anh ấy đến sớm, tôi sẽ cùng anh ấy đi thăm anh em. 우리 형제 디모데가 풀려 나온 것을 알려드립니다. 그가 속히 오면 내가 그와 함께 여러분을 만나보게 될 것입니다. Kính chào tất cả các vị lãnh đạo của anh em và tất cả thánh đồ. Các thánh đồ ở Italia gửi lời chào thăm anh em. 여러분의 모든 지도자와 성도에게 문안하여 주십시오. 이탈리아에서 온 사람들이 여러분에게 문안합니다. Cầu xin ân điển ở với tất cả anh em. 여러분 모두에게 은혜가 있기를 빕니다.